đại lại cho tên nhóc này. Yêu ái, chẳng đến lượt chúng ta. Muốn hay không thì tùy. Lâm Trần, duyên phận của ngươi với nữ nhân sao tốt thế, đừng giảm nữa. Ta đây là người có vợ rồi, mau ăn đi. Trần tiểu thư, lần này được chọn là tân tú thương nghiệp Giang Thành, có cảm tưởng gì? Ngươi đừng có nhìn nữa, Lâm Trần, cứ nhìn mỹ nữ thế này cũng chẳng phải của ngươi. Đồ nhà quê như cậu, lau giày cho mỹ nữ cũng không xứng. Hai người đừng nói nữa. Nàng thật sự là vợ ta. Ngươi nói đùa hả? Nếu cô ấy là vợ ngươi thì Phạm Băng Băng chính là tình nhân của ta. Đúng vậy. Long ca. Long Vũ, thủ hạ của Sở Thiên Ngạo. Long công tử, ngài đến tiệm nhỏ của chúng tôi thật là rồng đến nhà tôm. Ít nói nhảm, mau bảo dưỡng cho ta. Cái chỗ rách nát này ở thêm 1 giây cũng làm mất giá trị của ta. Được, tôi sắp xếp ngay. Lâm Trần, mau bảo dưỡng xe cho Long công tử. Tôi còn chưa ăn xong cơm. Ý gì đây? Muốn ăn phải không? Lại đây, bỏ xuống đất liếm sạch cho ta. Đừng quá đáng quá. Thằng nhãi còn dám cãi lại. Mấy lá gan vậy, tin hay không tôi bây giờ sẽ đập nát cái quán này. Ngươi còn dám cãi lại hắn? Đây chính là Long công tử, 10 cái mạng của ngươi cũng không đủ đền. Ngươi mau quỳ xuống. Xin lỗi, Long công tử, người này đầu óc có vấn đề. Ngài đại lượng bỏ qua cho hắn đi. Ngài tha thứ cho hắn đi. Bây giờ liếm sạch cơm cho ta, rồi quỳ xuống đất dập đầu cho ta. Ta sẽ tha cho ngươi, nếu không lập tức đập nát cái quán rách nát của ngươi, để ngươi phải ôm hận mà đi. Lão bản, bọn chúng rõ ràng là tới kiếm chuyện. Hảo hán không ăn thiệt trước mắt. Long công tử nói sao? Ngươi cứ làm vậy đi, thằng khốn. Chậm chạp, diễn trò cho ta xem. Không liếm đúng không? Hắn không liếm, ngươi liếm. Long đại nhân, ngài đại nhân đại lượng, ngài hãy tha cho thường dân tiểu bách tính đi. Lão già này đánh bài tình cảm với ta, đánh gãy 2 chân hắn cho ta. Đậu xanh, 2 con cờ hó, dám đắc tội lão tử. Ta muốn xem thử cái xương đầu này cứng đến mức nào. 3. Các người là ai? Dựa vào cái gì mà đánh ba tôi? Con gái người hả? Ta thích. Ta đột nhiên đổi ý rồi. Chỉ cần con gái ngươi đi với ta 1 tháng, vậy ta sẽ tha cho các ngươi. Nếu không, ta sẽ đánh gãy chân ngươi ngay bây giờ. Xin lỗi. Ngươi nói gì? Ta nghe nhầm không? Ngươi bảo ta xin lỗi, tin hay không ta sẽ lấy mạng ngươi. Ai dám tiến lên một bước? Lên đường. Đại ca, tên này là ai vậy? Thằng sửa xe kia làm màu hù dọa các ngươi thôi. Xông lên hết cho ta, nuôi các ngươi bấy lâu là để làm gì? Còn dám chống cự, ta sẽ một đao lấy mạng hắn. Bây giờ ngươi quỳ xuống, dập đầu 3 cái cho ta. Ta sẽ tha cho ngươi. Lâm Trần, ngươi cái đầu xúc sinh, ngươi hại ta rồi. Ngươi mau quỳ xuống, đừng có động thủ ở đây, nếu không ta sẽ mạnh tay thật đấy. Hư Trương Thanh Thế, đi, đập nát cái tiệm này cho ta. Ta cảnh cáo các ngươi lần cuối, đừng tìm đường tử. Lâm Trần, ngươi muốn hại chúng ta mất mạng sao? Cho dù ta có thiêu rụi nơi này thì ngươi làm gì được ta? Ngươi có thể làm gì ta? Ngươi mà dám động đậy, cứng đầu, ngỗ nghịch hết chỗ nói. Đúng là bộ mặt chán sống mà. Nếu các ngươi đã vô cớ gây rối, sỉ nhục luân thường đạo lý trước, không nghe lời khuyên can, nhiều lần gây sự, lại còn động thủ, vậy hôm nay ta sẽ phá giới một lần, thay trời hành đạo, giữ gìn chính nghĩa. Ngươi là thần thánh phương nào? Tiêu Thiên Diệp.
Ta cho người 3 phút xuất hiện trước mặt ta. Nếu không, cút khỏi Viêm Vương Điện cho ta. Tiêu trưởng lão, ở đây có người sử dụng cấm thuật, mau bắt hắn lại. Thử thách trần gian 3 năm đã hết. Thuộc hạ Tiêu Thiên Diệp mang theo Viêm Vương lệnh. Tiêu Thiên Diệp, thuộc hạ đế quân. Cung nghênh Viêm đế trở về. 3 năm trải nghiệm, ta đã cảm nhận được sự hung bạo của kẻ tàn ác, sự kiêu ngạo của kẻ ngạo mạn, sự chậm chạp của pháp luật, đám quan tham lạm quyền và lũ dân đen ngu muội. Cũng đến lúc trở về Viêm Vương Điện, chỉnh đốn lại rồi. Tiêu Thiên Diệp, thuộc hạ của ngươi cứng đầu cứng cổ, lừa trên gạt dưới, mượn danh Viêm Vương Điện tác oai tác quái bên ngoài, làm hại chúng sinh. Ngươi quản giáo không nghiêm, có biết tội không? Thuộc hạ thật sự không biết. Long Vũ, ngươi dám chọc giận đế quân, bất kính với ngài, thật là tội chồng thêm tội. Tôi sai rồi, tôi sai rồi. Tôi không biết, đế quân đại nhân, xin ngài tha cho tôi một mạng. Ý của ngươi là nếu ta không phải Viêm Vương đế quân, liền bị tùy ý ức hiếp. Tiêu Thiên Diệp, hắn là thuộc hạ của ngươi, ta cho ngươi một cơ hội, tự mình xử trí. Đế quân nhân từ, người đâu? Long Vũ, ức hiếp lê dân, lỗi lầm chồng chất, theo quy củ áp giải vào thủy lao nửa tháng, xử phạt bằng lôi hình, để thị uy răn đe. Việc ta giao phó tiến triển đến đâu rồi? Thuộc hạ đã làm theo lệnh của đế quân, cho Vạn Thịnh tập đoàn vào Giang Thành. Phu nhân của ngài, Trần Lăng San tiểu thư đã trở thành đối tác quan trọng nhất của tập đoàn. Hiện tại Thương hội Trung Châu đã chủ động bày tỏ thiện chí với chúng ta và đưa ra 3 phần cổ phần để đổi lấy cơ hội hợp tác với Vạn Thịnh tập đoàn. Hôm nay là sinh nhật của Lăng San, với danh nghĩa của tập đoàn gửi một phần lễ vật. Vâng, thuộc hạ đã phái người gửi cho Trần tiểu thư đơn đặt hàng 1 tỷ. Tốt lắm. Với năng lực hiện tại của Trần gia và Lăng San, tiêu thụ hết đơn hàng 1 tỷ này là giới hạn lớn nhất của họ. Sao vậy? Ngươi có vấn đề gì? Đế quân, thuộc hạ có một việc không rõ. Đế quân thân phận tôn quý, nắm giữ đỉnh cao Yến Kinh, còn Trần gia chỉ là một gia tộc đứng cuối bảng. 3 năm trước còn không được tính là gia tộc hạng 3, cớ sao lại được đế quân ngài ưu ái? 3 năm nay, Lăng San và ta nâng khăn sửa túi, đồng cam cộng khổ, chẳng lẽ những điều này vẫn chưa đủ sao? Xin lỗi, thuộc hạ lỡ lời, xin đế quân trách phạt. 3 năm yên lặng, cũng đến lúc tái hiện lại vinh quang của Viêm Vương Điện rồi. Truyền lệnh của ta, chiếu lệnh thiên hạ quần hùng. 7 ngày sau, tại Vân Đỉnh Thiên Cung tổ chức nghi thức đăng cơ. Ta muốn tuyên bố với thiên hạ, Viêm Vương đế quân sẽ tái xuất nhân gian. Vâng. 3 năm qua, cảm ơn cô đã chăm sóc. Có rắc rối, cứ liên lạc với tôi. Tìm một thợ làm bánh ngọt hàng đầu. Tôi muốn tự tay làm một chiếc bánh kem tặng cho Lăng San. 3 năm nay, bên cạnh tôi có một vị đại Phật. Tôi thật mù mắt. Văn phòng Thương Lan tập đoàn. Thẩm tổng, đây là tất cả tư liệu về Lâm Trần mà ngài yêu cầu tôi thu thập. 3 năm trước, Lâm Trần nhập cư vào Trần gia, khi đó còn chưa có tiếng tăm gì. Sau đó thì vẫn luôn làm việc ở tiệm sửa xe cho đến nay. Kỳ lạ thay, 3 năm nay, Trần gia đã xảy ra biến hóa long trời lở đất. Từ một kẻ tầm thường bỗng chốc trở thành tân quý tộc thương giới Giang Thành. Thú vị thật. Thẩm tổng, ngài nghĩ sự trỗi dậy của Trần gia là nhờ Lâm Trần? Tôi đã xem qua hồ sơ của Trần gia. Trong giới thương mại luôn cạnh tranh. Nếu không phải nhờ Lâm Trần, e rằng Trần gia giờ vẫn còn lẹt đẹt ở đáy vực. Thẩm tổng thứ lỗi. Lâm Trần có chút thú vị, chỉ tiếc là bị vướng vào cái Trần gia còn con ấy. Thẩm tổng, theo tin tức, tối nay là tiệc sinh nhật của tiểu thư Trần gia, mà Lâm Trần vẫn luôn bị Trần gia xem là nỗi sỉ nhục. Tối nay, chúng ta có nên tham gia không? Tìm mãi chẳng thấy, giờ lại vô tình tìm được, mà chẳng tốn chút công phu. Lập tức mang theo hiệp nghị đầu tư với Trần gia, đến bái kiến Trần gia. Vâng. Đại sảnh yến tiệc, chư vị, hôm nay là tiệc sinh nhật của tiểu nữ, đồng thời cũng là tiệc khánh công của tiểu nữ. Lần này tiểu nữ Trần Thiên Quân, gia chủ Trần gia,
May mắn được Trung Châu Thương hội để mắt tới. Trần Lăng San, đại tiểu thư Trần gia, đều nhờ vào chư vị ngày thường chiếu cố. Tại hạ xin cạn trước. Cạn. Vợ yêu, sinh nhật vui vẻ. Lâm Trần, hôm nay là đại hỷ của Trần gia ta. Ngươi một tên phế vật còn mặt mũi tới đây, đây chính là do tay ta làm. Ngươi đang làm cái gì? Hôm nay người tới đều là phú quý. Ngươi cầm thứ đồ tầm thường này vào đây là muốn cố ý làm nhục chúng ta sao? Quyết nhanh lên, ở đây quấy rối ta. Quấy rối? Lão bà, đây chính là bánh ngọt em thích nhất. Quả cáp ở đây không phải hoàng kim thì là phỉ thúy. Ngươi lấy thứ đồ rẻ mạt này, suýt quên mất. Ngươi giống nó, thấp kém như nhau. Cũng chỉ có tên nghèo kiết xác như ngươi mới mua loại quà này để lấy lòng tỷ tỷ ta. Phan Huệ, vợ của Trần Thiên Quân. Quả cáp không phân biệt sang hèn, quan trọng nhất là tấm lòng. Hắn là ai vậy? Hắn người cũng không nhận ra, con rể tối thửa của Trần gia, làm thợ sửa xe. Cái gì? Hắn chính là Đường Đường, con rể của Trần gia, thế mà lại là một thợ sửa xe. Ngươi không nhầm chứ? Lâm Trần, hôm nay là ngày đại hỷ của Trần gia, cho phép ngươi tới tham gia buổi tiệc này. Cha, Lăng San là thê tử của ta, hôm nay là sinh nhật nàng, ta tới đây để chúc mừng sinh nhật nàng. Có vấn đề gì sao? Kẻ như ngươi, khắp người tỏa ra một mùi chua của người nghèo. Vậy mà còn dám đến nơi cao cấp này, cũng không sợ làm khách quý ngộp. Tên sâu bọ như ngươi hoàn toàn không xứng đứng ở đây. Mẹ, sao có thể nói như vậy? Cái món quà rách nát này chắc tốn của hắn không ít tiền đâu. Hay là để ta nhặt lên lại cho ngươi ăn? Đồ rách nát, ta đã phái người chuẩn bị đại lễ. Trần gia có thể nhờ đó một bước lên hàng thế gia đỉnh cấp. Mẹ có nghe thấy không? Mẹ có nghe thấy? Tên phế vật họ Lâm này nói có thể khiến Trần gia chúng ta lên hàng thế gia đỉnh cấp. Thật buồn cười ngất mất. Ta không có ý quấy rối, ta chỉ muốn cho nàng một bất ngờ. Phải, một mình phá hỏng tiệc sinh nhật của ta, ta thật sự nên cảm thấy bất ngờ. Rõ ràng là nàng ta, ngươi cứ phải làm Trần gia mất hết mặt mũi mới chịu buông tha sao? Ta, người ngoài nói ngươi là tên vô dụng, chẳng cầu tiến. 3 năm nay chỉ mong ngươi có chút sự nghiệp để ta được nở mày nở mặt. Không cầu ngươi che chở cho ta, bởi vì với năng lực của ngươi thì làm gì được trò trống gì. Nhưng hiện giờ ngươi nhất định phải làm mất mặt, việc ăn bám cơ bản nhất cũng không biết làm sao. Lăng San, mấy năm nay ngươi vẫn luôn cho rằng ta ăn bám. Chẳng phải sao? Với năng lực và sức hút của tỷ tỷ ta, nhất định sẽ gả vào hào môn. Nếu không phải vì ngươi, chị ấy đâu phải khổ sở đến vậy. Còn nói không phải ngươi kéo chân gia đình chúng ta. Dĩ nhiên không phải. Mấy năm nay nhà Trần có được thành tựu như vậy đều là nhờ ta. Ba, mẹ, các ngươi nghe thấy chưa? Tên phế vật này nói nhà Trần chúng ta có được danh lợi như ngày hôm nay đều là nhờ công lao của một tên thợ sửa xe. Lâm Trần, an phận là một con chó không tốt sao? Chúng ta ly hôn đi. Lão bà, ngươi đang nói gì vậy? Tất cả những gì ngươi nói ngươi làm khiến ta cảm thấy buồn nôn, cuồng vọng tự đại, vô phép vô tắc. Ngươi thật sự quá khiến ta thất vọng. Đợi yến tiệc kết thúc, ta sẽ bảo người soạn thảo hiệp nghị ly hôn, chúng ta ly hôn. Lăng San, 3 năm tình cảm của chúng ta, chẳng lẽ ngươi đều quên rồi sao? Trần gia chúng ta không cho phép có thứ hạ tiện. Lâm Trần, mang theo thứ đồ bỏ đi trên đất này. Quyết nhanh đi, tỉnh lại đi. Ngươi với chúng ta căn bản không cùng một thế giới. Nếu không phải tỷ tỷ ta tốt bụng thu nhận ngươi, thì ai thèm để ý đến thứ phế vật như ngươi. Ta muốn Thẩm gia Yến Kinh tới. Thẩm tổng giá Lâm, có lỗi tiếp đón chậm trễ, thất kính. Không ngờ tin tức vừa mới truyền ra, Thẩm tổng đã nhanh chóng đến tận hiện trường. Xem ra Thẩm gia Yến Kinh rất coi trọng khoản đầu tư lần này vào Trần gia. Đó là điều đương nhiên. Lăng San tiểu thư hiện nay có thể nói là nhân vật được săn đón, thân phận tôn quý, một tiếng hô vạn người ứng, được nhiều thế lực xưng tụng là thiên kiêu chi nữ, tiền đồ vô lượng. Ngay cả Thẩm gia Yến Kinh cũng không thể xem thường. Thẩm tổng lần này đến đây là vì chuyện đầu tư sao? Ngài thật là khách sáo. Chỉ chút chuyện nhỏ này nào có đáng để ngài đích thân đến đây. Lần này tôi đến Giang Thành quả thật là muốn đầu tư vào Trần gia, nhưng tôi đầu tư vào Trần gia hoàn toàn là vì Lâm Trần tiên sinh. Những lời các người vừa nói tôi đều nghe thấy. Các người đã bất kính với Lâm Trần,
Vậy thì kế hoạch đầu tư ban đầu đương nhiên cũng hủy bỏ. Thẩm tổng, nếu Trần gia chúng tôi chỗ nào làm không đúng, ngài có thể chỉ rõ, chúng tôi nhất định sẽ sửa chữa. Nhưng ngài không cần mượn danh nghĩa của hắn để làm nhục Trần gia chúng tôi. Tôi nghĩ người có phải là chưa hiểu rõ tình hình không? Mượn Lâm Trần tiên sinh để làm nhục Trần gia các người còn chưa xứng. Những gì tôi nói bây giờ đều chỉ là đang trần thuật sự thật. Người đây là ý gì? Lâm Trần chẳng qua chỉ là một tên phế vật cẩu nhà có tang, không lẽ còn là người tôn quý gì không bằng? Hỗn xược, dám vô lễ Lâm Trần tiên sinh, các người là sống chán rồi sao? Người đâu? Thẩm Thi Hàn ta đại diện, Thẩm gia Yến Kinh nguyện đem hắc diệu kim tạp, hán cảnh biệt viện tặng Lâm Trần tiên sinh, cầu Lâm Trần tiên sinh đại diện Thương Lan tập đoàn ta chấp hành tổng tài nhất chức. Cái gì? Hắc diệu kim tạp? Cái này chỉ có người giàu nhất, thân giá trên chục tỷ, đỉnh cấp phú hào mới có thể nắm giữ, là minh chứng thân phận. Còn có hán cảnh biệt viện, đó là Yến Kinh độc nhất vô nhị đỉnh lưu hào trạch, người sở hữu thường là đỉnh lưu thế gia hoặc là người quyền quý ở Hoa Quốc. Sao lại vô duyên vô cớ liền tặng cái tên phế vật này? Lâm Trần chẳng qua chỉ là cái tên ở rể phế vật, dựa vào gì nắm giữ những thứ này? Thẩm tổng, ta nghĩ nơi đây nhất định là có gì hiểu lầm. Lâm Trần người này ta hiểu rất rõ, bình thường ham ăn biếng làm, không có chí tiến thủ. Nói hắn là phế vật là còn đề cao hắn rồi, không cần phải cung kính như vậy. Hơn nữa, loại người ti tiện bất tài như hắn sao đảm đương nổi toàn bộ Thương Lan tập đoàn chấp hành tổng tài loại trọng trách này? Hóa ra trong lòng ngươi ta vẫn luôn là như thế. Tỷ tỷ ta đã đủ lưu tình rồi, ngươi chẳng qua chỉ là một tên sửa xe. Nếu không phải dựa vào quan hệ với tỷ tỷ ta, sao có thể có tư cách đến buổi yến tiệc thượng lưu của chúng ta? Xem cái dáng vẻ nghèo khổ của ngươi, thật khiến người ta ghê tởm. Có mắt không tròng, không biết tốt xấu. Chẳng trách Trần gia nhiều năm như vậy đều chỉ có thể tại Giang Thành làm nhị lưu thế gia, mãi không vươn lên được. Coi cô nói kia, Lăng San hiện giờ được Trung Châu Thương hội và Vạn Thịnh tập đoàn coi trọng. Chỉ cần cùng Vạn Thịnh tập đoàn đạt thành hợp tác, ngày vươn tới đỉnh cao sẽ chẳng còn xa nữa, chỉ là chuyện sớm muộn. Trần thị tập đoàn sẽ trở thành thế gia đỉnh lưu. Ta nói cho người biết, cho dù không có vốn đầu tư của Thẩm gia Yến Kinh, thì sau lưng chúng ta có Vạn Thịnh tập đoàn, cái chỗ dựa vững chắc này. Một Vạn Thịnh tập đoàn nho nhỏ khiến các ngươi mù quáng kiêu căng đến mức này. Huống chi đối với Vạn Thịnh tập đoàn mà nói, bản thân cũng miễn cưỡng được coi là hào cường đỉnh cấp. Nhưng Trần gia các ngươi trong mắt người ta chỉ là loài côn trùng nhỏ bé mà thôi. Có tư cách gì mà bàn bạc hợp tác với họ? Lui một bước mà nói, cho dù Vạn Thịnh tập đoàn toàn lực nâng đỡ Trần gia các ngươi, muốn chen chân vào hàng ngũ thế gia đỉnh cấp, chỉ dựa vào các ngươi si tâm vọng tưởng, nằm mơ giữa ban ngày. Cô Lâm Trần, dù sao chúng ta cũng nuôi người 3 năm, ngươi lại báo đáp chúng ta như vậy sao? Thật là kẻ vong ân bội nghĩa. Đúng vậy, họ Lâm kia, ta nói hôm nay ngươi miệng sao cứng thế? Thì ra đằng sau có người chống lưng à? Ngươi chắc chắn đã sớm cấu kết với cô ta rồi, đồng lõa làm bậy. Nếu không thì sao cô ta vô cớ giúp ngươi sỉ nhục Trần gia chúng ta? Lâm Trần, những gì cô ta nói đều là sự thật sao? Ta không ngờ ngươi lại là loại có mưu đồ bất chính, ăn cháo đá bát, thật khiến ta thất vọng. Lăng San, ngươi chỉ vì lời nói một phía của Lăng Hoan mà phủ nhận 3 năm qua ta với ngươi, với Trần gia những gì đã bỏ ra sao? Ta là người như thế nào, chẳng lẽ không phải ngươi rõ nhất sao? Chuyện đã vậy rồi còn cứng miệng, tệ hại như vậy, chẳng lẽ thừa nhận bản thân mình sai khó lắm sao? Ngươi thật sự không phân biệt đúng sai, không phân biệt phải trái. Vậy ngươi nói cho ta biết ta đã làm sai điều gì, lại phải thừa nhận điều gì? Vậy Trần gia chúng ta hiện tại như đi trên băng mỏng, tình trạng bước đi khó khăn là do ai gây ra? Đủ rồi, chỉ một chút chuyện nhỏ làm thành ra nông nỗi này, thật mất mặt. Thẩm tổng, thật ngại quá, khiến ngài chê cười rồi. Nếu như ngài chỉ muốn đưa Lâm Trần đi, vậy ngài cứ nói thẳng, chẳng qua chỉ là một kẻ tiểu nhân không quan trọng mà thôi. Chúng ta tuyệt đối không ngăn cản. Nhưng mà chuyện đầu tư, vẫn mong Thẩm tổng ngài hãy cân nhắc lại một cách thận trọng. Dù sao Lăng San chúng ta cũng được Thương hội Trung Châu và Thiên Ngạo của Vạn Thịnh tập đoàn đánh giá cao, đạt được hợp tác. Đối với cả hai chúng ta, đó là kết quả tốt nhất. Ba, ngươi không cần phải cầu xin nàng, quả nhiên là một lão hồ ly. Nhưng nếu đã như vậy, vậy chuyện đầu tư có lẽ vẫn còn chỗ xoay sở. Cảm ơn Thẩm tổng, cân nhắc thêm, ta ở đây. Cảm ơn ngươi trước nhé. Đừng vội mà, ta chỉ nói là vẫn còn chỗ xoay sở, nhưng chỗ xoay sở này phải làm thế nào?
sẽ giao tổng tài mới nhậm chức của tập đoàn ta. Lâm Trần tiên sinh quyết định cuối cùng. Thẩm tổng, ngươi để cho tên thiển cận nhìn đời hẹp hòi hạ đẳng này đảm nhiệm chức vụ tổng tài. Chính xác. Ngươi thấy thế nào, Lâm Trần tiên sinh? Lâm Trần, nói sao 3 năm nay cũng là Trần gia chúng ta có ơn với ngươi, khổ tâm bầu bạn với ngươi trọn 3 năm, cũng coi như là tận tình tận nghĩa với ngươi. Hiện giờ cũng nên đến lúc ngươi báo đáp Trần gia chúng ta rồi. Đúng vậy. Ngươi biết Trần gia chúng ta 3 năm này sống như thế nào không? Còn phải nuôi sống tên vô dụng nhà ngươi, ăn của Trần gia, uống của Trần gia, ở của Trần gia. Nếu không phải nhờ Lăng San nhà chúng ta tâm địa lương thiện, ngươi nghĩ rằng Trần gia chúng ta có thể giữ ngươi lại đến ngày hôm nay sao? Ngươi vừa nói gì? 3 năm nay ta dựa vào Trần gia các ngươi nuôi sống, thật là không biết xấu hổ. Đảo lộn trắng đen. 3 năm nay ta ở Trần gia, tất cả chi tiêu đều là dựa vào hai tay chính mình nỗ lực mà có được, chưa từng tiêu của Trần gia các ngươi một đồng nào. Hơn nữa, nếu như không vì ta vất vả 3 năm nay, sao có thể có lúc này Trần gia ngày càng hưng thịnh? Lại đến nữa rồi, họ Lâm kia, ngươi cuồng vọng tự đại như vậy là coi chúng ta như kẻ ngu sao? Chỉ là một tên nhãi danh, nói khoác cái gì? Được, ta muốn nghe thử xem Trần gia làm sao không có ngươi thì không được. Trần gia 3 năm nay đã gặp phải vô số nguy cơ lớn nhỏ. Nếu không phải vì ta xoay chuyển tình thế, Trần gia lúc này đã sớm phá sản sụp đổ rồi. Hỗn xược, tên vô dụng nhà ngươi còn ở đây hồ ngôn loạn ngữ. Đánh cho ta, tống cổ ra ngoài. Ba. Thôi được rồi Lâm Trần, lần này vốn dĩ là ngươi sai trước, nay có cơ hội bù đắp thì đừng cứng miệng nữa. Chỉ cần có thể gọi vốn cho Trần gia chúng ta thì từ nay về sau ngươi và Trần gia chúng ta coi như hết ân oán. Bù đắp. Vậy ngươi cũng nghĩ 3 năm qua là ta có lỗi với Trần gia? Đúng. Đồ bất tài vô dụng giống như ngươi, nếu không phải nhờ Trần gia chúng ta tốt bụng thu nhận ngươi, chẳng lẽ ở đất Yến Kinh này còn chỗ đứng của ngươi? 3 năm nay ngươi đối với Trần gia chúng ta chẳng có ích gì. Trần gia nuôi ngươi 3 năm, chẳng lẽ ngươi không có chút nợ nần gì sao? Các ngươi đều cho rằng thành tựu hiện tại của Trần gia không liên quan đến ta, là ta có lỗi với Trần gia các ngươi. Được, 1 tỷ đầu tư của Vạn Thịnh tập đoàn cùng với ta trước đó ban cho Trần gia các ngươi tất cả vinh quang, ta sẽ thu hồi toàn bộ. Từ nay về sau, Trần gia và ta sẽ không còn chút liên quan nào nữa. Ân đoạn nghĩa tuyệt. Thật đáng tiếc, Trần gia các ngươi định sẵn sẽ ở Giang Thành biến mất từ đây. Dù sao thì có mắt như mù dám đụng chạm đến chân Long. Long có nghịch lân, chạm vào tức lên đường, khí số của Trần gia các ngươi cũng nên đoạn tuyệt rồi. Ngươi vong ân bội nghĩa, ăn cháo đá bát. Trần gia này thật là tạo nghiệt gì mà rước phải tai tinh như vậy? Ta đã sớm nhìn ra tên phế vật này không phải loại vừa đâu. Lúc trước nên tống cổ hắn ra khỏi nhà để hắn tự sinh tự diệt. Bây giờ nói những điều này còn có tác dụng gì nữa? Hôm nay chính là Lâm Trần, tên phế vật này làm loạn khoản đầu tư của Thẩm gia dành cho chúng ta, e là không còn hy vọng rồi. Cha, đừng vội, một Thẩm gia Yến Kinh còn con không đáng kể. Chỉ cần đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn vẫn nằm trong tay Trần gia chúng ta, bước vào hàng ngũ thế gia đỉnh cấp, vinh quang hiển hách, đứng trên đỉnh cao, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Lăng Hoan, sao ngươi có thể chắc chắn Vạn Thịnh tập đoàn nhất định sẽ cho chúng ta đơn hàng 1 tỷ? Đương nhiên rồi, ta có một người bạn đang làm quản lý cấp cao ở Vạn Thịnh tập đoàn. Chuyện đơn hàng 1 tỷ này là do hắn tiết lộ cho ta. Vậy thì tốt quá. Lăng Hoan, ngươi mau đi dò hỏi một chút, đơn hàng 1 tỷ này rốt cuộc khi nào mới có thể chốt được? Mẹ, bình tĩnh đừng nóng, chuyện bàn bạc làm ăn còn chưa đâu vào đâu. Như vậy đi, ta sẽ đặt một nhà hàng, rồi ta sẽ hẹn người bạn đó ra. Tỷ, lúc đó tỷ cứ việc đi đàm phán. Được, người nhất định phải giành được Vạn Thịnh tập đoàn hợp đồng tiền tỷ này. Từ nay về sau Trần gia chúng ta vinh quang phú quý đều trông cậy vào ngươi. Ngươi cứ yên tâm, chỉ cần tỷ ta ra tay, một hợp đồng 1 tỷ còn con lập tức nắm chắc. Lâm Trần, ta không ngờ tới ngươi lại dám phụ bạc nhiều năm tình nghĩa, coi như ta mù mắt. Đợi ta giành được hợp đồng của tập đoàn Vạn Thịnh, thăng cấp lên hàng đầu thế gia, trở thành phượng hoàng trong mắt người ngoài, nhất định sẽ khiến ngươi phải trả giá. Bên ngoài yến tiệc, 3 năm đầu ấp tay gối, tình sâu nghĩa nặng, chung quy là ta trao nhầm tình cảm. Thôi vậy, nếu trần tục đã xong, vậy ta cũng nên rời khỏi Hồng Trần, tái tạo Viêm Vương Điện. Lâm Trần tiên sinh. Thẩm tiểu thư, vừa rồi đa tạ tiểu thư đã ra tay cứu giúp Thẩm Thi Hàm lần đầu gặp mặt, mong được chiếu cố. Thẩm tiểu thư,
Chúng ta trước đây hình như chưa từng gặp mặt. Ngươi có thể không biết ta, nhưng ta lại biết ngươi, bởi vì ngươi là vị hôn phu của ta. Cái gì? Vị hôn phu? Trời đất, lão già sư phụ lại dám giấu ta, tự ý định hôn ước cho ta. Thẩm tiểu thư, xã hội bây giờ chủ trương hôn nhân tự do. Nếu hôm nay cô tới đây là để từ hôn, tôi không có ý kiến gì. Cũng may thân phận bề ngoài của tôi chỉ là một tên phế vật bị đuổi khỏi nhà. Nếu cô ấy không từ hôn, vậy thật sự là mệnh lệnh khó trái. Ai nói tôi tới để từ hôn? Vừa rồi ở yến tiệc, những gì tôi nói tuy là banh vực chồng, nhưng đều là thật lòng. Chỉ cần anh bằng lòng, vị trí tổng giám đốc điều hành tập đoàn Thương Lan mãi mãi dành cho anh. Tôi, đương nhiên rồi, tôi đối với năng lực của anh vẫn rất tin tưởng. Hơn nữa, tôi cũng thật sự cần sự giúp đỡ của anh. Anh không cần vội trả lời tôi. Việc vừa rồi tôi nhắc đến, về nhà có thể suy nghĩ kỹ. Tôi sẽ ở Giang Thành 7 ngày. Khi nào suy nghĩ xong, có thể đến tìm tôi bất cứ lúc nào. Dĩ nhiên, dù anh đưa ra quyết định gì, tôi đều sẽ thực hiện hôn ước với anh. Tạm biệt. Thẩm tổng, Lâm Trần này thật sự có thể dựa vào được sao? Anh ta là người ông nội đã chọn. Nếu ngay cả anh ta cũng không dựa vào được, tôi còn có thể dựa vào ai? Nhưng mà, không có nhưng mà gì cả. Tiếp theo, nhị thúc sẽ không bỏ qua bất kỳ cơ hội nào để chèn ép tôi. Tôi phải có đồng đội thực lực đáng tin cậy. Chưa mưa đã lo bị ướt. Thẩm tổng, chiếc xe này hình như là đang lao về phía chúng ta. Sở Thiên Ngạo, đại thiếu Sở gia. Sở Thiên Ngạo, sao lại là ngươi? Thi Hàn, sớm muộn gì nàng cũng là người đàn bà của ta. Sở Thiên Ngạo, gả cho ta sớm một chút chẳng phải tốt hơn sao? Cớ gì phải khổ sở vùng vẫy? Hay là nói nàng nghĩ dựa vào tên chó mất nhà bị đuổi ra khỏi cửa đó mà có thể lật ngược tình thế sao? Ý ngươi là gì? Sở Thiên Ngạo, ngươi điều tra theo dõi ta, tên tiểu nhân hèn hạ vô sỉ. Theo dõi nàng? Ta đường đường là người thừa kế tương lai của Sở gia Yến Kinh, sao có thể làm chuyện theo dõi như vậy? Lúc trước là ai đưa nàng đến liên hôn với ta? Nhị thúc. Vô duyên vô cớ, nàng chạy đến Giang Thành này đầu tư cho Trần gia nhỏ bé. Hành vi bất thường như vậy, chẳng lẽ nàng nghĩ ta sẽ không phát hiện ra sao? Nhưng điều thực sự khiến ta không ngờ tới chính là kẻ mà nàng liều mạng níu kéo và xem như là lá bài tẩy cuối cùng đó lại là một tên phế vật sửa xe. Thẩm Thi Hàn, nàng thực sự khiến ta không thể hiểu nổi. Đầu óc nàng có vấn đề phải không? Sở Thiên Ngạo, người rốt cuộc muốn làm gì? Ta muốn làm gì? Chẳng phải nàng thích chơi đùa sao? Ta chơi cùng nàng. Ta đột nhiên nhớ ra, bây giờ 4 đại gia tộc Yến Kinh, ngoài Thẩm gia nhà nàng ra, 3 đại gia tộc còn lại đều đã liên thủ và tôn ta làm chủ, xem ta như thượng khách của họ. Nàng hãy nghĩ cho kỹ. Thẩm Thi Hàn, nàng lấy gì mà đấu với ta? Ta rất mong chờ vị thẩm tiểu thư cao ngạo như vậy quỳ xuống trên giường khẩn cầu ta tha thứ sẽ là bộ dạng thế nào. Khuôn mặt đó ta rất mong chờ đấy. Thẩm tổng, không ổn rồi. 3 đại tập đoàn do Sở gia dẫn đầu đột nhiên gây áp lực, các dự án trong tập đoàn đều bị đình chỉ, thiếu hụt vốn lưu động lên đến hàng tỷ. Bây giờ chúng ta phải làm sao? Nhanh như vậy đã không đợi được nữa rồi sao? Lão hồ ly nhị thúc của ta thật đúng là nóng lòng. Xem ra ông ta đã không ít lần ra tay. Thẩm tổng, bây giờ chúng ta phải làm sao? Sở Thiên Ngạo đã đánh giá thấp Lâm Trần, cũng coi thường ta. Lúc trước ta có thể không dựa vào thế lực gia tộc tự tay gây dựng nên Thương Lan tập đoàn cùng 3 đại gia tộc khác đứng vững ở Yến Kinh, kinh tế không suy thoái, tự nhiên cũng không phải hạng xoàng, sẽ không dễ dàng bị đánh bại như vậy. Tỷ tỷ, vị này chính là người mà ta đã nói với tỷ, tầng lớp cao cấp của Vạn Thịnh tập đoàn, người nắm quyền tương lai của Hứa gia. Hứa Chính Hào, Hứa Thiếu. Xin chào, con nhỏ này trông được đấy, nhìn đoan trang. Trở lên giường rồi. Hứa Thiếu, hôm nay thật ngại quá. Vốn dĩ là chúng tôi muốn làm phiền ngài, kết quả còn cần ngài phải tốn kém, sau đó tôi sẽ chuyển khoản cho ngài. Tỷ tỷ, nơi này chính là nơi cao cấp nhất Giang Thành, Giang Đình Hào Đình, bình thường đều phải đặt trước 1 tuần, cho dù vậy cũng chẳng có mấy ai đặt được. Người có thể dùng bữa ở đây, còn thiếu chút tiền này sao? Không sao, tôi rất thân với ông chủ ở đây, thường xuyên đến, không tốn bao nhiêu tiền. Quả nhiên là Hứa Thiếu, ngay cả Giang Đình Hào Đình này cũng có quan hệ. Không giống Lâm Trần, cái tên tiểu phế vật đó, bất tài mà chỉ giỏi nói khoác.
Sao hắn lại đến đây? Lâm Trần, sao phế vật ngươi lại ở đây? Tại sao tôi không thể đến? Sao? Người thường không được đến đây ăn cơm à? Giang Đình Hào Đình không phải là nơi loại quê mùa như ngươi có thể đến. Ở đây đều là chế độ đặt chỗ dành cho hội viên, không có ngàn vạn. Cửa cũng không vào được. Sao cô lại chắc chắn như vậy? Chắc là ta không vào được. Lũ kiến hôi vẫn chỉ là lũ kiến hôi, một kẻ bị Trần gia quét ra khỏi cửa, phế vật ở rể, còn muốn lọt vào Giang Đình Hào Đình. Thật nực cười. Anh là ai? Đến lượt anh xen vào à? Vị này là cốt cán của Vạn Thịnh tập đoàn. Hứa Thiếu, đơn hàng 1 tỷ của Trần gia chúng tôi là do Hứa Thiếu quyết định. Đừng quá phô trương, tôi không muốn chuyện này. Quá nhiều người biết, tôi khá kín tiếng. Anh chắc chứ? Khoản đầu tư 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn là do anh một tay thúc đẩy. Khoản đầu tư 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn không phải tôi làm. Chẳng lẽ là anh thợ sửa xe làm được? Trùng hợp thay, khoản đầu tư 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn thật sự là do tôi một tay thúc đẩy. Chỉ cần tôi muốn một cuộc điện thoại, Vạn Thịnh tập đoàn sẽ tùy tiện đầu tư 1 tỷ. Thật thú vị. Đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn lại là do cái thằng sửa xe thối tha nhà anh quyết định. Lâm Trần, tôi biết anh muốn bảo vệ lòng tự trọng đáng thương của anh, nhưng kiến hôi mãi mãi chỉ là kiến hôi. Có những thứ tầng lớp của anh là không thể hiểu được. Đừng ra ngoài làm trò cười nữa. Đủ rồi Lâm Trần, tôi không biết anh lấy được lịch trình của tôi bằng cách nào, nhưng làm ơn đừng tiếp tục theo dõi tôi nữa, tôi đang rất bận. Không có thời gian để anh làm loạn. Nếu còn có lần sau, tôi sẽ không khách khí với anh đâu. Trong mắt cô, tôi làm gì cũng là làm loạn. Bây giờ cô chỉ biết theo đuổi tiền tài địa vị, cảm thấy người như tôi trở thành gánh nặng rồi phải không? Chẳng lẽ anh không phải sao? Anh làm hỏng tiệc sinh nhật của tôi, khiến Trần gia mất khoản đầu tư của Thẩm gia, bây giờ lại đến cản trở tôi và Hứa Thiếu bàn chuyện hợp tác. Lâm Trần, rốt cuộc tôi có chỗ nào có lỗi với anh mà anh phải nhắm vào tôi như vậy? Cô là đang nghĩ Thẩm gia Yến Kinh hủy bỏ đầu tư, Vạn Thịnh tập đoàn hủy bỏ đơn hàng 1 tỷ đều là lỗi của tôi, chẳng phải sao? Nếu không phải vì anh ở tiệc sinh nhật làm mất mặt trước mọi người, để lại ấn tượng xấu cho Thẩm gia Yến Kinh, thì họ làm sao có thể từ chối đầu tư? Còn nữa Lâm Trần, có bốc phét cũng không thể che giấu được sự thật thân phận anh thấp hèn. Còn tưởng mình là ai? Đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn có thể cùng loại cặn bã như ngươi có quan hệ gì? Ta là cặn bã. Đợi đến khi ngươi biết thân phận thật sự của ta, hy vọng ngươi đừng hối hận. Chẳng lẽ ngươi còn có thân phận cao cao tại thượng gì đó nữa? Thân phận của ta còn cần ngươi đi suy đoán chắc. Kể từ khi các ngươi nguyện ý tin tưởng lời hắn nói đã là sai lầm rồi. Nhưng mà đến lúc đó đơn hàng thật sự ra vấn đề, đừng nghĩ là ta quấy nhiễu là được. Lâm Trần, ngươi đừng có giả vờ nữa. Hứa Thiếu là cao tầng của Vạn Thịnh, nhất ngôn cửu đỉnh. Nếu như ngay cả hắn đều quyết định không được chuyện, vậy thì chỉ có tổng giám đốc điều hành Vạn Thịnh tập đoàn Tiêu Thiên Diệp đến quyết định. Những nhân vật lớn này, loại sâu kiến như ngươi căn bản không thể so sánh cao tầng của Vạn Thịnh tập đoàn. Cả hắn cũng xứng. Họ Lâm, ngươi có biết mình đang nói gì không? Cao tầng của Vạn Thịnh tập đoàn ta đều đã gặp qua, nhưng ta chưa từng nghe nói có một nhân vật như hắn nói ngươi ngu ngươi còn chối. Thân phận địa vị gì của ngươi cũng xứng quen biết cao tầng của Vạn Thịnh tập đoàn. Vạn Thịnh tập đoàn là tập đoàn tài chính hàng đầu thế giới. Lâm Trần, ngươi nói dối không cần bản thảo sao? Vậy thì để hắn gọi điện thoại cho tập đoàn hỏi xem hắn vốn định cho Trần ra đơn hàng 1 tỷ, bây giờ hủy chưa? Họ Lâm, ngươi có biết mình đang nói gì không? Ngươi nói vậy là có ý gì? Chẳng lẽ ngươi đang nghi ngờ thân phận của Hứa Thiếu sao? Họ Lâm, đồ vô dụng, quả thật không thấy quan tài không đổ lệ. Hứa Thiếu, nếu tên vô dụng này vẫn không chịu từ bỏ ý định, vậy thì làm phiền ngươi gọi một cuộc điện thoại. Dĩ nhiên không thành vấn đề, ta muốn xem sau khi ta gọi điện thoại xong ngươi còn có thể kiếm cớ gì nữa. Alo, Trương Tổng, xin lỗi đã làm phiền ngài. Tập đoàn định đầu tư 1 tỷ cho Trần gia ở Giang Thành. Trần gia Giang Thành sao? Đơn hàng đó đã bị hủy từ lâu rồi. Tập đoàn đã đưa Trần gia vào danh sách đen vĩnh viễn không hợp tác, nghe nói đã đắc tội với cao tầng bên trên. Tiểu Hứa à, ngươi ngàn vạn lần đừng có qua lại quá thân thiết với Trần gia, kẻo rước họa vào thân. Hứa Thiếu, thế nào rồi? Đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn có phải là cho Trần gia chúng ta không? Ngươi mau nói rõ với hắn đi, để hắn hoàn toàn hết hy vọng. Đúng vậy, cứ nói đúng sự thật. Những gì ngươi đã nói qua điện thoại là được. Đương nhiên, ta và các cao tầng khác của Vạn Thịnh tập đoàn rất coi trọng tương lai của Trần gia. Đơn hàng 1 tỷ này nhất định sẽ đầu tư cho Trần gia. Chỉ là số tiền này phải vài ngày mới tới. Hai vị hãy kiên nhẫn chờ đợi. Họ Lâm, thế nào rồi? Còn gì để nói nữa không? Thú vị, thật thú vị. Nếu Vạn Thịnh tập đoàn
Thật sự như ngươi mong muốn thì cũng chẳng còn xa ngày phá sản. Đủ rồi Lâm Trần, ngươi còn muốn ngông cuồng đến bao giờ? Nhất định phải đắc tội với hào tộc bị phong sát ngươi mới vừa lòng sao? Lăng San, lời nói dối vụng về như vậy, chẳng lẽ ngươi không nghe ra sao? Phải, lời nói dối này quả thật ấu trĩ, nhưng người đó không phải là Hứa Thiếu, mà là ngươi. Ngươi thấy làm vậy có ý nghĩa gì không? Giai cấp giữa chúng ta khác nhau, hơn nữa đã ly hôn rồi. Ta cầu xin ngươi hãy buông tha ta, được không? Thân phận của Hứa Thiếu cao quý biết nhường nào. Đơn hàng 1 tỷ này, đối với Hứa Thiếu mà nói, chỉ là chuyện nhỏ như con thỏ, cần gì phải nói dối. Được, nếu ngươi cam tâm tình nguyện bị lừa gạt, ta không còn gì để nói. Hy vọng sau này ngươi biết được sự thật, đừng hối hận là được. Cãi nhau ở đây còn ra thể thống gì nữa? Ngươi cũng không biết xử lý sao? Không biết Giang Đình Hào Đình hôm nay có khách quý tới sao? Đãi chậm trễ khách quý, chúng ta đều sẽ bị đuổi việc. Ngươi tới vừa đúng lúc. Người này không phải hội viên của Giang Đình Hào Đình, muốn lẻn vào, mau đuổi hắn ra ngoài. Lâm Trần, Hứa Thiếu là cao tầng của tập đoàn Vạn Thịnh, trong nháy mắt đã mang đến cho Trần gia đơn hàng 1 tỷ. Còn giữa ngươi và ta vốn là khác biệt một trời một vực. Tình cảm của chúng ta đã kết thúc rồi. Trần Lăng San ta tuyệt đối không hối hận. Ly hôn đối với chúng ta mà nói, đó là lựa chọn tốt nhất. Mau đi báo cho Từ tổng, nói khách quý đã tới dưới lầu rồi. Vị khách quý này thật ngại quá, đây là sơ suất trong công việc của chúng tôi sẽ xử lý ngay. Thật ngại quá, tiên sinh. Giang Đình Hào Đình chúng tôi là nhà hàng hội viên, không có thẻ hội viên không được vào. Mong ngài hợp tác. Kêu ta cút. Người chắc chứ? Vâng thưa ngài, mời ngài rời khỏi đây ngay lập tức. Sao hả họ Lâm? Đến nước này rồi mà ngươi còn muốn khoác lác sao? Ngươi đừng bảo là có người mời ngươi đến đây đấy nhé. Chính xác, ngươi đoán đúng rồi đấy. Hôm nay ta quả thật là được mời đến đây. Ta đoán đúng thật rồi. Cái mặt của ngươi thật là dày. Xin lỗi nhé, vị tiên sinh này, hôm nay Giang Đình Hào Đình được bao chọn chỉ để nghênh đón những người tôn quý nhất, không tiếp đãi những người khác. Nếu ngài không xuất trình được thiệp mời thì xin thứ cho ta mạo muội. Hứa Thiếu, thật ngại quá. Không ngờ ngươi lại bao chọn cả Giang Đình Hào Đình, thật tốn kém quá. Thật làm ngài tốn kém rồi. Bao chọn cả Giang Đình Hào Đình, quả nhiên là Hứa thiếu gia. Nhìn khắp cả Hoa Quốc, người có thể làm được như vậy chỉ có mình Hứa thiếu gia. Cái đó có phải nhầm lẫn gì không? Hình như ta không nói là muốn bao chọn. Ngài nói đùa rồi. Tiếp đãi khách quý, chúng tôi lẽ ra phải bao chọn mới có thể làm nổi bật sự tôn quý và địa vị của khách. Nếu để lọt vào một vài kẻ tầm thường, làm phiền hứng thú của quý khách, thì đó mới là sơ suất của chúng tôi. Có thể được Giang Đình Hào Đình tiếp đãi long trọng như vậy, cả Giang Thành chỉ có Hứa thiếu gia. Họ Lâm kia, nghe rõ chưa? Giang Đình Hào Đình đêm nay đặc biệt bao chọn vì Hứa thiếu gia. Ngươi còn gì để nói nữa? Ngươi chắc chắn như vậy sao? Đêm nay Giang Đình Hào Đình bao chọn là vì hắn ta sao? Không biết điều dám ép tao ra tay. Dừng tay. Còn không mau dừng tay lại cho tao. Ai mà còn gây rối thì cút xéo khỏi Giang Đình cho tao. Từ tổng, ở đây có người quậy phá, là tại tôi làm việc không hiệu quả. Ngài cứ yên tâm, tôi sẽ tống cổ tên này ra ngoài ngay. Mày ăn gan hùm mật gấu hả? Dám động vào cậu ấy? Láo xược. Cung hội trưởng, tại sao ngài lại làm thế? Đồ vô dụng chỉ giỏi làm hỏng việc, dám chậm trễ với khách quý của Giang Đình Hào Đình, còn mặt mũi mà hỏi tại sao? Người đâu? Lôi nó ra ngoài cho ta. Ai mà dám trưng dụng mày nữa chính là kẻ thù của ta Từ Hiền. Ta sẽ cho toàn bộ ngành này phong sát mày. Từ tổng, xin ngài nghe tôi giải thích. Hứa tiên sinh, xin ngài nói giúp tôi vài lời. Hứa tổng, chào ngài, tôi là Hứa Chính Hào. Tôi nghĩ ngài đã hiểu lầm rồi, anh ấy không hề chậm trễ tôi. Đồ tép diêu như mày mà cũng xứng nói chuyện với tao. Người đâu? Tống cổ hết ra ngoài cho tao. Khoan đã Từ tổng, tại sao ngài lại làm thế? Cung Diên Khánh Thương hội Trung Châu, Từ Hiền Giang Đình Hào Đình bái kiến Lâm tiên sinh. Đứng dậy nói chuyện. Diên Khánh chuẩn bị sơ suất, chưa kịp đón xa, xin Lâm tiên sinh trách phạt. Từ Hiền không quản lý tốt thuộc hạ, để chúng đắc tội với Lâm tiên sinh, xin Lâm tiên sinh trách phạt. Rốt cuộc chuyện này là sao? Cung hội trưởng, ngài điên rồi sao? Tại sao lại quỳ trước một tên thợ sửa xe? Hắn chỉ là một tên thợ sửa xe quèn thôi. Hắn dựa vào cái gì? Chẳng lẽ
khiến Giang Đình Hào Đình bao dạp chiều khách. Là Lâm Trần. Sao có thể như vậy? Cách tiếp đãi khách của hai vị thật đúng là chưa từng nghe thấy bao giờ. Còn về việc trách phạt, thôi bỏ đi. Các vị cũng là vô tình. Nếu thật sự trách phạt hai vị, chẳng phải là tôi làm quá lên sao? Lớn bắt nạt bé. Lâm Trần, mày có biết mày đang nói chuyện với ai không? Mau xin lỗi cung hội trưởng. Bảo tôi xin lỗi. Ê, là tôi dám xin lỗi thì họ không dám nhận. Không, Lâm tiên sinh, ngài cao quý như vậy, nhận lời xin lỗi của chúng tôi chẳng phải là giảm thọ chúng tôi sao? Huống hồ chúng tôi có lỗi trước. Xin Lâm tiên sinh trách phạt. Phải đó Lâm tiên sinh, để tỏ lòng xin lỗi, đây là thẻ vân văn kim cương của Giang Đình Hào Đình chúng tôi. Ngài sở hữu thẻ kim cương chính là Giang Đình Hào Đình của chúng tôi, vị khách tôn quý nhất. Mời Lâm tiên sinh nhận cho. Nếu đã vậy, vậy tôi xin nhận. Lâm tiên sinh, mấy vị này. Tôi đã nói rồi, ngươi đừng hối hận. Họ chỉ là mấy người xa lạ thôi, chẳng liên quan gì đến ta. Ba vị, thật ngại quá. Hôm nay Giang Đình Hào Đình chúng tôi có khách quý tiếp đón, những người nhàn rỗi khác không được vào. Người đâu tiễn khách, dám cho bất kỳ ai vào, xử không luận tội. Từ tổng, Hứa thiếu, rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Cung hội trưởng lại không nhận ra ngài. Thân phận tôn quý như vậy, hắn ta lại còn dám đuổi ngài ra ngoài. Người biết đấy, thân phận của tôi ngay cả trong nội bộ tập đoàn cũng là tuyệt mật, cho nên bọn họ không nhận ra tôi cũng là chuyện bình thường. Ra là vậy. Cung Diên Khánh đúng là kẻ có mắt như mù, không biết chân long. Tôi phải đi nói chuyện phải trái với hắn ta. Khoan đã, không biết thì không có tội. Hơn nữa tôi làm người bình thường cũng khá khiêm tốn dễ gần, tự nhiên sẽ không so đo với hắn ta, lấy đức báo oán. Quả không hổ danh Hứa thiếu. Nhìn bộ dạng vanh váo đắc ý của Lâm Trần kia, bọn họ chắc chắn là nhận nhầm người rồi. Xem Lâm Trần thành khách quý, Lâm Trần này nhờ hơi Hứa thiếu, còn ăn cháo đá bát. Nhưng mà tại sao cung hội trưởng lại cung kính với Lâm Trần như vậy? Nếu là nhận nhầm người, không nên như vậy. Tôi biết rồi, chắc chắn là nhờ hơi con tiện nhân nhà họ Thẩm rồi. Nếu không, Lâm Trần tên thợ sửa xe hôi hám đó làm sao có tư cách vào Giang Đình Hào Đình này chứ? Không được, tôi phải đi vạch trần bộ mặt thật của hắn ta. Không cần phải chấp nhặt với hắn ta. Tranh thủ bây giờ thời gian còn sớm, chúng ta đổi nhà hàng khác đi, nói chuyện cho tử tế về việc hợp tác sau này. Đúng. Hứa thiếu, xin lỗi nhé, tôi đi vệ sinh một lát. Chuyện gì vậy? Chị ngươi uống rượu giỏi thế, vẫn chưa say à? Hứa thiếu, đừng vội mà. Ngươi đổ cái này vào ly của cô ta, không quá 3 phút dược hiệu sẽ phát tác. Thứ tốt lành gì đây? Bảo bối hoan lạc nam nữ. Có nó rồi. Tối nay tỷ tỷ chính là người của ngươi. Lâm Trần, sao ngươi lại đến gây chuyện nữa? Mau buông tay ra, ta đến sinh sự. Ngươi nên trả lời câu hỏi này là ngươi mới phải. Tỷ tỷ ngươi từ nhỏ đã thương ngươi, ngươi lại muốn hại tỷ ấy như vậy sao? Ngươi ngậm máu phun người, ta một lòng giúp đỡ tỷ tỷ, sao có thể hại tỷ ấy được? Lâm Trần, ta khuyên ngươi nên buông tay ra ngay, nếu không ta sẽ không khách khí với ngươi đâu. Lâm Trần, Hứa thiếu gia tôn quý đến nhường nào, mau bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra. Hứa thiếu, huynh có sao không? Không sao. Lâm Trần, tại sao lại động thủ với Hứa thiếu? Nếu làm Hứa thiếu bị thương, 10 cái mạng của ngươi cũng không đủ đến đâu. Ta động thủ đương nhiên là vì muội. Thôi bỏ đi, dù ta có nói gì muội cũng sẽ không tin. Sao ngươi không hỏi muội muội tốt của ngươi xem vừa rồi bọn họ làm gì vậy? Chị, ta có thể làm gì chứ? Rõ ràng là tên họ Lâm này thấy chúng ta trò chuyện vui vẻ với Hứa thiếu, sinh lòng đố kỵ, cảnh cáo Hứa thiếu tránh xa tỷ một chút. Hắn ta uy hiếp Hứa thiếu không được hợp tác với Trần gia chúng ta. Hứa thiếu một lòng vì tỷ, hắn thấy uy hiếp không được liền xông lên đánh người. Lâm Trần, ngươi còn là người không? Chuyện như vậy mà ngươi cũng làm ra được? Ta làm gì cũng sai sao? Trần Lăng Hoan rõ ràng đang đảo lộn trắng đen, hỗn loạn thị phi. Muội thà tin lời nói nhảm của mà không tin ta dù chỉ một lần sao?
Ăn nói sang bậy. Chẳng lẽ việc ngươi động thủ với Hứa Thiếu không phải sự thật sao? Ngươi thật sự khiến ta quá thất vọng. Vậy nên dù ta có nói gì, muội cũng sẽ không tin. Muội chỉ bằng lòng tin những gì muội muốn tin. Ngươi đừng ngụy biện nữa. Ta và ngươi đã ly hôn rồi. Trần gia và ngươi không còn liên quan gì nữa. Còn ta vĩnh viễn không còn quan hệ gì với ngươi nữa. Lâm Trần tiên sinh, không ngờ nhanh như vậy lại gặp được ngươi. Thật ngại quá, để ngươi thấy ta tiều tụy như vậy. Thẩm tiểu thư, là ta mạo muội quấy rầy rồi, còn xin lượng thứ. Mời ngồi. Lâm Trần tiên sinh lần này đến đây chắc hẳn là đã chuẩn bị sẵn sàng làm chấp hành tổng tài của tập đoàn Thương Lan ta rồi. Thẩm tiểu thư, chức chấp hành tổng tài không thích hợp với tôi. Tuy nhiên, dù sao ngươi và ta đã định hôn ước, nếu gặp khó khăn gì, tôi nhất định sẽ ra tay giúp đỡ. Được, vậy thì theo lời ngươi. Đây là hiệp nghị chuyển nhượng 50% cổ phần của tập đoàn Thương Lan ta. Chỉ cần ký tên vào hiệp nghị, ngươi chính là cổ đông lớn nhất của tập đoàn Thương Lan ta. Thẩm tiểu thư, tập đoàn Thương Lan là đế chế thương mại mà cô hao tâm tổn trí gây dựng nên. Cô cam tâm dễ dàng như vậy tặng cho người mới gặp 2 lần, người xa lạ sao? Nếu không thể hiện đủ thành ý, sau này sao có thể làm phiền ngươi ra tay giúp đỡ. Hơn nữa, ngươi là vị hôn phu của Thẩm Thi Hàm ta. Ta tin tưởng người đàn ông ta chọn không phải là nhân trung chân long thì cũng là nhân trung kiệt xuất. Nói đi, muốn ta giúp ngươi chuyện gì? Tối mai Thương hội Trung Châu sẽ tổ chức một buổi đấu thầu tại Giang Đỉnh Thịnh Đình. Thành bại lần này sẽ quyết định sự sống còn của tập đoàn Thương Lan ta. Vì vậy ta muốn mời Lâm tiên sinh cùng ta đại diện cho tập đoàn Thương Lan tham dự buổi đấu thầu này. Thẩm tiểu thư tự tin như vậy, ta có thể giúp được cô sao? Đây quả thực là một canh bạc lớn. Nhưng hiện nay, tập đoàn Thương Lan ta bị Sở Gia Yến Kinh liên kết 3 đại gia tộc khác khắp nơi chèn ép, tình cảnh rất khó khăn. Buổi đấu thầu này có lẽ là hy vọng duy nhất, không thể không đánh cược. Nhưng ngươi yên tâm, trong khoảng thời gian này, tất cả rủi ro và tổn thất đều do một mình ta Thẩm Thi Hàm gánh vác. Thẩm tiểu thư, tôi rất khâm phục dũng khí của cô. Nếu đã như vậy, vậy tôi cung kính không bằng tuân mệnh. Xin lỗi. Đế quân đại nhân, cung Diên Khánh của Thương hội Trung Châu gửi tin đến. Sở Thiên Ngạo của Sở gia chủ động hẹn gặp cung tiên sinh để bàn việc. Bọn họ đang âm mưu hãm hại Thẩm gia. Xảy ra chuyện rồi ba. Các đối tác của chúng ta tất cả đều đơn phương tuyên bố muốn hủy bỏ hợp đồng với Trần gia. Con nói gì? Vừa mới đây thôi, mấy đối tác thay phiên nhau gọi điện đến, nói muốn hủy bỏ hợp đồng với Trần gia, hoàn toàn không cho bất kỳ cơ hội nào để xoay chuyển Trần gia chúng ta. Lần này coi như xong rồi. Sao lại thế này? Alo, Phương tổng, tôi là lão Trần đây. Chuyện này chắc là Phương tổng có việc. Tôi gọi lại hỏi Lý tổng xem sao. Alo, Lý tổng, tôi là lão Trần. Con gái tôi vừa nói tôi, lão Trần, hợp tác giữa hai nhà chúng ta đến đây là chấm dứt. Sau này đừng gọi điện cho tôi nữa. Đây là vì sao? Xong rồi. Trần gia lần này thật sự xong rồi. Để nhanh chóng chiếm lĩnh thị phần, chúng ta đã dốc toàn bộ tài sản vào đó. Nếu hợp tác thực sự bị hủy bỏ, thì Trần gia chúng ta sẽ phải đối mặt với cảnh vạn kiếp bất phục. Phải làm sao bây giờ? Cha đừng lo. Đừng quên, chúng ta còn đơn hàng 1 tỷ của Hứa thiếu. Đúng, chuẩn rồi. Chỉ cần chúng ta có thể nhận được đơn hàng 1 tỷ này, Trần gia chúng ta sẽ có thể hồi sinh. Lúc đó, tôi nhất định sẽ khiến cho những kẻ vong ân bội nghĩa phải trả giá. Hứa thiếu đến rồi. Được,
Giờ thì Trần gia chúng ta được cứu rồi. Chào Trần bá phụ. Lần đầu đến thăm nhà, mang chút quà mọn, mong Trần bá phụ lượng thứ. Hứa thiếu, cậu đến được thật tốt. Trần gia chúng tôi thật sự vinh hạnh. Đúng vậy Hứa thiếu, cậu đến đây là vinh hạnh của Trần gia chúng tôi. Mời ngồi. Bá phụ bá mẫu quá khen rồi. Trước mặt hai người, tôi chỉ là vãn bối thôi. Hứa thiếu không chỉ tuấn tú mà còn khiêm tốn như vậy. Nếu Lăng San nhà chúng tôi có thể gả cho Hứa thiếu thì tôi yên tâm rồi. Mẹ nói gì vậy? Hứa thiếu đừng ngại. Khiến cậu chê cười rồi. Không sao. Hay là chúng ta nói chuyện về đơn hàng 1 tỷ đã nói trước. Đúng vậy. Hôm nay tôi đến đây chính là vì đơn hàng 1 tỷ này. Tập đoàn vừa sắp xếp buổi đấu thầu, họ đã quyết định rồi. Tôi cũng không tiện nói gì. Vậy nên chuyện đơn hàng 1 tỷ này có thể phải đợi thêm chút nữa. Trần gia đang gặp khó khăn gì sao? Nếu không thể trong vòng 1 tuần huy động đủ vốn, Trần gia e rằng sẽ phải đối mặt với nguy cơ phá sản. Thì ra là vậy. 1 tuần chắc là đủ rồi. Vài ngày nữa, thế lực đứng sau tập đoàn Vạn Thịnh, Viêm Vương Điện Đế Quân đại nhân sẽ tổ chức lễ đăng quang. Khi đó tôi sẽ đưa Lăng San đi cùng. Với tư chất hơn người của Lăng San, nhất định sẽ được đế quân trọng dụng. Khi đó đơn hàng 1 tỷ chẳng phải là vật trong túi sao? Thật sao? Tuyệt quá. Trần gia cuối cùng cũng được cứu rồi. Nếu có thể, tại lễ đăng quang của Viêm Vương Đế Quân, được đế quân yêu ái, đó chính là chuyện vinh quang tổ tông. Hứa thiếu, Lăng San xin đa tạ. Lăng San, tâm tư của tôi đều đặt ở em. Đơn hàng 1 tỷ này, nếu không phải vì em, tôi tuyệt đối sẽ không dễ dàng ra tay. Thời gian cũng không còn sớm nữa, tôi không làm phiền mọi người nữa. Lăng San, mai gặp lại. Lăng San. Hứa thiếu, ngày mai gặp. Sao vậy? Căng thẳng sao? Nếu không căng thẳng thì là giả. Dù sao đại hội chiêu thương này có liên quan đến sinh tử của Thương Lan. Ngươi yên tâm đi. Ta nghĩ rằng tối nay nhất định sẽ có một vị khách quý từ trên trời rơi xuống, giúp Thẩm gia ngươi chuyển nguy thành an. Vậy mượn lời may của ngươi. Có điều, ngươi bây giờ chính là nam nhân của ta. Ăn mặc thế này không được. Người đâu? Đi thay cho Thẩm tiên sinh một bộ y phục. Thân phận tôn quý như vậy cũng phải mặc y phục tôn quý. Làm sao vậy? Tối nay cường địch vây quanh, đối thủ nhiều hơn ta tưởng tượng. Thẩm gia lần này nguy rồi. Vị đó là đại thiếu gia của Sở gia Yến Kinh, Sở Thiên Ngạo. Bên cạnh hắn là gia chủ Liễu gia Yến Kinh, Liễu Xuân Sinh, và gia chủ Tưởng gia Yến Kinh, Tưởng Vân Thần. Tưởng Liễu hai nhà đều cùng nằm trong tứ đại gia tộc Yến Kinh, nhưng lại là những kẻ trung thành ủng hộ Sở gia. Họ nắm giữ vô số mối quan hệ thương mại của Hoa Quốc. Nếu không có bọn họ ủng hộ, căn bản không thể đứng vững. Thương Lan tập đoàn bị đả kích hoàn toàn là do bọn họ liên thủ gây ra. Tối nay mục đích của bọn họ e rằng chỉ có một, đó chính là ngăn cản Thương Lan tập đoàn có được mọi khả năng giành lấy tài nguyên, triệt để hủy diệt Thẩm gia. Bên kia là người thừa kế của tứ đại gia tộc Ma Đô. Ma Đô tứ thiếu, thực lực cũng không thể xem thường. Nhân tài ưu tú của Ma Đô toàn bộ đều bị bọn họ chiêu mộ dưới trướng. Nếu đối thủ cạnh tranh chỉ có Sở Thiên Ngạo, Thương Lan tập đoàn có lẽ còn có đường xoay sở. Nhưng nếu lại thêm Tưởng Liễu hai nhà Yến Kinh cùng tứ đại gia tộc Ma Đô, cho dù là ta e rằng cũng bất lực. Yên tâm đi, tối nay bất kể ai khiêu chiến ngươi, đơn hàng này sẽ thuộc về Thương Lan. Ngươi tin tưởng ta có bản lĩnh lớn như vậy sao? Đến rồi, Thi Hàn. Đây chẳng phải là tên phế vật ở rể sao? Hai người đứng cạnh nhau, thật là xứng đôi. Thi Hàn, bị tam đại gia tộc liên hợp gây áp lực khó chịu lắm phải không? Thương Lan tập đoàn bây giờ sớm đã rách nát trăm mảnh, nguy hiểm trùng trùng rồi. Chỉ cần ngươi chịu cúi đầu nhận lỗi với ta, ta có thể tha cho ngươi một mạng. Nếu không,
ngươi và Thương Lan tập đoàn của ngươi sẽ vạn kiếp bất phục. Sở Thiếu hà tất bận tâm chuyện nhỏ này, vẫn nên lo cho bản thân mình trước. Chuyện của Thương Lan tập đoàn ta không cần Sở Thiếu nhọc lòng. Ngươi chẳng lẽ muốn ở buổi đấu thầu hôm nay giành được đơn hàng để Thương Lan tập đoàn của ngươi hồi sinh sao? Không biết lượng sức. Buổi đấu thầu tối nay tổng cộng 1 tỷ đều sẽ thuộc về Sở Gia Yến Kinh ta. Ngươi và Thương Lan tập đoàn của ngươi một xu cũng đừng hòng lấy được. Nếu ngươi ảo tưởng có thể kiếm trác được gì trong buổi đấu thầu hôm nay để kéo dài sự sống, ta khuyên ngươi nên sớm từ bỏ ý định này đi. Thi Hàm, ngươi nói xem sao phải làm vậy chứ? Sớm muộn gì cũng là người một nhà, mau cúi đầu xin lỗi Sở Thiếu đi, nhận lỗi là xong chuyện. Sao phải làm đến mức khó coi thế này? Đúng vậy, Thi Hàm, chúng tôi đều biết ngươi và Thương Lan tập đoàn của ngươi đã đặt tất cả hy vọng cuối cùng vào buổi đấu thầu tối nay. Tiếc thay, Sở Thiếu nhà ta tối nay nhất định phải thắng. Ta khuyên ngươi nên nhanh chóng xin lỗi hắn ta. Nhận lỗi là tốt nhất, cũng chưa chắc đã như vậy. Ở đây còn có Ma Đô Tứ Thiếu cùng nhiều thế lực khác. Nếu song phương thật sự cạnh tranh, chúng tôi chưa chắc không có khả năng chống lại. Ma Đô Tứ Thiếu, Sở Thiếu, ngươi tìm chúng ta có chuyện gì sao? Sao lại thế này? Nói thật cho ngươi biết, những thế lực mà ngươi đang dựa dẫm đều đã ký hiệp nghị hợp tác với Sở Gia ta rồi. Còn những kẻ từ chối Sở Gia chúng ta đều bị tam đại gia tộc liên thủ chế tài, căn bản không rảnh tay tham gia đấu thầu. Nói cách khác, buổi đấu thầu tối nay toàn là người của ta. Thẩm Thi Hàm, ngươi lấy gì mà đấu với ta? Thi Hàm, ngươi xem ngươi cũng chơi đủ rồi, mau cúi đầu nhận lỗi với Sở Thiếu đi. Dù sao thì chúng ta đều là tứ đại gia tộc Yến Kinh, thật sự đấu đến một mất một còn cũng không hay ho gì phải không? Đúng vậy, hơn nữa ngươi và Sở Thiếu còn có hôn ước. Sao phải làm vậy chứ? Đủ rồi, Sở Thiên Ngạo, tôi giải thích lần cuối, chuyện hôn ước là do nhị thúc tôi tự ý quyết định, không liên quan đến tôi. Thẩm Thi Hàm chỉ có duy nhất một vị hôn phu, đó chính là Lâm Trần tiên sinh. Ngươi lại vì một tên phế vật như vậy mà từ chối ta. Thẩm Thi Hàm, tối nay ta sẽ cho ngươi biết hậu quả của việc chống đối ta. Khẩu khí thật lớn. Không biết, còn tưởng cả Hoa Quốc này đều nằm trong tay Sở tiên sinh đấy. Hơn nữa, buổi đấu thầu còn chưa bắt đầu, tối nay ai bại còn chưa biết được. Ngươi có ý gì? Chính là nghĩa đen. Sao Sở Thiếu nghe không hiểu? Người đâu, lôi hắn ra ngoài cho ta. Dám động thủ với Viêm Vương đế quân, các ngươi chán sống rồi sao? Mê muội lại còn dám tự xưng là đế quân. Đánh gãy hai chân hắn cho ta, rồi lôi hắn ra ngoài. Đi mau. Dừng tay. Cung hội trưởng, ngươi đến thật đúng lúc. Mau lôi tên phế vật này ra ngoài cho ta. Hắn ở đây gây rối, làm bẩn mắt những người nổi tiếng trong xã hội chúng ta, có phải không? Đúng vậy, cung hội trưởng, buổi đấu thầu này là Vạn Thịnh tập đoàn giao cho Trung Châu Thương hội các người tổ chức, đây là sự tín nhiệm đối với các ngươi. Nhưng nếu để một tên phế vật ở rể phá hỏng buổi đấu thầu, chọc giận Vạn Thịnh tập đoàn, thì các ngươi gánh không nổi đâu. Đúng vậy, một tên thợ sửa chữa lại có thể trà trộn vào đây. Trung Châu Thương hội các ngươi thật là mất mặt. Không phải đâu cung hội trưởng, Lâm tiên sinh là vị hôn phu của tôi, lần này cùng tôi đại diện cho Thương Lan tập đoàn tham dự, đương nhiên có tư cách tham gia. Tên phế vật này vừa rồi còn ở đây nói năng bừa bãi, thậm chí còn mạo danh đế quân, thì phải giải quyết thế nào? Dám mạo danh đế quân trước mặt mọi người, đó là tội đại nghịch bất đạo, phải xử phạt thế nào? Cung hội trưởng chắc không phải không biết chứ. Tự cổ tôn ti trật tự, kẻ dám mạo danh đế quân trước mặt mọi người đánh 80 trượng rồi đuổi khỏi Hoa Quốc. Trung Châu Thương hội, cung Diên Khánh bái kiến đế quân. Cái gì? Ngươi là đế quân? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn là kẻ bị đuổi ra khỏi nhà, sao có thể là đế quân được? Cung hội trưởng, ngươi nói tên này là đế quân, hắn chính là đế quân. Bằng chứng đâu? Thân phận của Lâm tiên sinh cần gì phải chứng minh với lũ chuột nhắt các ngươi? Giả vờ. Nếu tên này thật sự là đế quân, sao có thể chịu đựng được việc vừa rồi? Chúng ta sỉ nhục hắn, rõ ràng là mạo danh, cáo mượn oai hùng. Đúng, đế quân tôn quý như vậy, một tên nghèo kiết xác như hắn sao có thể là đế quân được? Láo xược. Tiêu Thiên Diệp, trong vòng 5 phút, tất cả những gia tộc có mặt ở đây cấu kết với Sở Gia hôm nay đều phải bị loại bỏ. Còn nữa, hãy loại bỏ Sở Gia Yến Kinh ra khỏi tứ đại gia tộc Yến Kinh. Hắn ta nói gì vậy? Chỉ một cú điện thoại mà ngươi muốn loại bỏ Sở Gia ta khỏi tứ đại gia tộc Yến Kinh sao? Âm mưu của các ngươi đã bị Sở thiếu gia vạch trần rồi.
Đừng diễn nữa. Chỉ bằng mấy trò hề vụng về này của các ngươi thì chỉ có thể dọa trẻ con thôi. Thật hay giả, trong vòng 5 phút sẽ rõ. Thằng nhãi này cứng miệng thật. Đến nước này rồi mà còn lừa bịp thiên hạ. Ta thấy ngươi là người không thấy quan tài thì không nhỏ lệ. Nếu ngươi muốn đợi thì chúng ta sẽ đợi cùng ngươi. Nếu 5 phút sau không có chuyện gì xảy ra thì kết cục sẽ ra sao, tự ngươi rõ. 5 phút. Ngươi đúng là đồ nhà quê, chưa thấy sự đời. Ngươi nghĩ Sở gia ta là loại gia tộc nhỏ bé nào đó sao? Còn 5 phút mà muốn lai chuyển cơ nghiệp trăm năm của Sở gia ta. Thật nực cười. Cho dù là đế quân đến đây muốn ra tay đàn áp Sở gia ta thì hắn cũng phải tốn một phen công sức. Huống hộ ngươi chỉ là kẻ giả mạo. Nếu ngươi chỉ muốn câu giờ 5 phút thì ta khuyên ngươi tốt nhất là ngay bây giờ hãy cụp đuôi mà cút đi. Nếu không, e là ngươi sẽ không thấy được mặt trời ngày mai đâu. Vô lễ. Kẻ thật sự vô lễ là ngươi. Ngươi tưởng Vạn Thịnh tập đoàn giao buổi đấu thầu này cho ngươi tổ chức là ngươi có thể hô mưa gọi gió rồi sao? Ngươi tưởng ngươi đã đạt được hợp tác sâu rộng với Vạn Thịnh tập đoàn rồi, phải không? Chỉ là một hội trưởng Trung Châu Thương hội còn con, một tồn tại như loài kiến hôi mà ngươi cũng dám chỉ trích ta sao? Đúng vậy họ Cung, chúng tôi nể mặt Vạn Thịnh tập đoàn mới gọi ngươi một tiếng Cung hội trưởng. Ngươi sẽ không thực sự nghĩ rằng chỉ một tên Trung Châu Thương hội lại có tư cách sánh ngang với 4 đại gia tộc của Yến Kinh chúng ta chứ? Cung Diên Khánh ngươi là cái thá gì vậy mà còn muốn trước mặt chúng ta nuốt riêng đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn? Thật là không biết tự lượng sức mình. Đợi vài ngày nữa đến nghi thức đăng cơ, ta chờ diện kiến đế quân đại nhân, nhất định đem hành vi hèn hạ của ngươi bẩm báo toàn bộ. Đến lúc đó đế quân biết được việc này nhất định sẽ nghiêm trị. Trung Châu Thương hội các ngươi tuy không tính là danh gia vọng tộc gì, nhưng dù sao cũng coi như miếng thịt ngon Sở gia xin nuốt trọn. E Sở gia các ngươi không đợi được đến ngày mai đâu. Sản nghiệp gia tộc bị toàn bộ đình chỉ, sao có thể như vậy? Ngươi làm ồn cái gì, bị cái gì mà lớn tiếng la lối? Sở thiếu, không ổn, xảy ra chuyện lớn rồi. Vừa nhận được tin sản nghiệp của Liễu gia ta bị toàn bộ đình chỉ, tài chính đã bị phong tỏa toàn bộ, gần như phá sản rồi. Sở thiếu nhất định phải cứu Liễu gia chúng ta. Sao có thể như vậy được? Chỉ trong vài phút toàn bộ bị chặn đứng. Cái gì? Chuyện này rốt cuộc là sao? Sở thiếu, tài chính của Tưởng gia ta bị phong tỏa toàn bộ rồi. Tưởng gia và Liễu gia chúng ta bị 4 đại gia tộc Yến Kinh loại trừ rồi. Sở thiếu, ngài nhất định phải cứu chúng ta. Chúng ta vẫn luôn trung thành với ngài mà. Không thể nào, ngươi đừng vội. Chuyện này không thể nào, tuyệt đối không thể nào. 2 đại gia tộc các ngươi đường đường chính chính trên thế giới này, ai dám làm vậy với các ngươi? Không thể nào. Sao có thể như vậy được? Toàn bộ tài chính của Sở gia bị phong tỏa. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Sở thiếu, rốt cuộc ai có năng lực lớn như vậy có thể ra tay với mấy nhà chúng ta? Sở gia chúng ta hiện tại tự thân khó bảo toàn. Tra cho ta, tất cả đều phải điều tra. Tra cho ta xem kẻ đứng sau màn rốt cuộc là ai, mau điều tra. Kẻ nào khiến mấy nhà chúng ta phá sản thì đừng trách chúng ta đồng quy vu tận. Sở thiếu, tra ra rồi. Ngài xem, là Tiêu Thiên Diệp của Vạn Thị tập đoàn. Tiêu Thiên Diệp công khai phong sát 3 đại gia tộc chúng ta. Vạn Thịnh tập đoàn đại diện chính là Viêm Vương đế quân. Chẳng lẽ hắn thật sự là đế quân? Khốn nạn, sao lại như vậy? Vạn Thịnh đột nhiên đánh úp 3 đại gia tộc. Chẳng lẽ tên phế vật Lâm Trần đó thật sự là đế quân? Sở thiếu, ngươi vừa nhận một cuộc gọi. Sở ra các ngươi thật sự phá sản rồi sao? Vậy thì vận may của tôi đúng là không tồi. Thật sự để tôi gặp được chuyện mèo mù vớ cá rán. Xem ra hôm nay thật sự là có quý nhân từ trên trời rơi xuống phù hộ cho Thẩm gia nhà ngươi. Không thể nào, nhất định là có chỗ nào đó nhầm lẫn rồi. Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Hắn nhất định là may mắn thôi. Vừa đúng lúc gặp may. Chư vị ở đây, mọi người đừng vội. Ai mà chẳng biết hắn chỉ là đồ bị Trần gia Giang Thành đuổi ra, phế vật con rể dư thừa, tiện hạ đẳng lại dám mạo danh đế quân. Vô lễ, Sở Thiên Ngạo, ngươi đi đời đến nơi rồi còn ở đây cứng miệng. Sở thiếu, tiếp theo chúng ta phải làm sao để tự bảo vệ mình? Đừng vội, ngươi cứ yên tâm, chuyện này nhất định có chỗ nào đó nhầm lẫn. Ta có phương thức liên lạc của Tiêu Thiên Diệp của Vạn Thịnh, ta sẽ liên lạc với hắn ngay. Chỉ cần chúng ta giải quyết hiểu lầm, tiền được giải phóng, mọi thứ sẽ trở lại như cũ. Hay là nhân lúc tình hình hỗn loạn, chúng ta rời khỏi nơi thị phi này trước. Nếu đợi Sở Thiên Ngạo tỉnh táo lại, chúng ta e rằng sẽ không đi được. Yên tâm đi, vở kịch này mới chỉ bắt đầu thôi. Tiêu tổng, thật ngại đã làm phiền ngài. Ta là Sở Thiên Ngạo của Sở gia Yến Kinh. Vừa rồi nghe có người đồn rằng
Ngài vừa gây áp lực đàn áp ba đại gia tộc chúng tôi. Chuyện này, đúng là có việc này. Sao? Ngươi có ý kiến gì? Đây là vì sao? Gần đây ngươi làm việc quá đáng rồi. Có phải nên gặp mặt ta nói chuyện chút không? Tiêu tổng của Vạn Thịnh tập đoàn đến. Tiêu tổng, ngài phải làm chủ cho chúng tôi. Ba đại gia tộc chúng tôi xưa nay luôn ăn phận thủ thường, chưa từng làm chuyện gì quá phận. Thế nhưng Vạn Thịnh tập đoàn này lại trắng trợn đàn áp chúng tôi, thậm chí khiến gia đình chúng tôi tan cửa nát nhà. Phải đó Tiêu tổng, ngài nhất định phải làm chủ cho chúng tôi. Ba đại gia tộc các ngươi đã làm những chuyện gì? Tự các ngươi rõ trong lòng. Theo ta thấy, chuyện này nhất định là hiểu lầm. Hiểu lầm? Đúng, nhất định là hiểu lầm. Ba đại gia tộc chúng tôi từ trước đến nay làm việc đều đúng quy đúng củ, luôn tuân thủ quy tắc. Chỉ có Cung Diên Khánh của Trung Châu Thương hội ỷ mình có quan hệ tốt với Vạn Thịnh tập đoàn, được ưu ái, to gan lớn mật, dám một mình nuốt trọn đơn hàng 1 tỷ này để đạt được mục đích, thậm chí còn tìm đến tiểu tử Lâm Trần này để giả mạo đế quân. Vô lễ! Sở Thiên Ngạo, ngươi có biết ngươi đang nói chuyện với ai không? Tiêu tổng, ngài đây là bái kiến đế quân đại nhân, thuộc hạ đến muộn, kính xin đế quân đại nhân trách phạt. Đường đế quân, lại là tiểu tử này. Ngươi thật sự là đế quân? Bây giờ các ngươi còn gì muốn nói nữa không? Sao lại như vậy chứ? Hắn rõ ràng là tên ở rể bị đuổi ra khỏi nhà, sao lại là đế quân chứ? Đúng vậy, lúc đó chúng ta sỉ nhục hắn như vậy, phạm tội tay chơi. Thế này thì hết thật rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tên phế vật này, sao hắn có thể là đế quân được? Vô phép! Vừa rồi ngươi không biết thì thôi, nay thân phận đế quân đã rõ, ngươi còn dám bất kính với hắn. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Đế quân đại nhân, tha mạng. Chúng tôi đều bị Sở Thiên Ngạo, tên khốn này ép buộc. Đế quân đại nhân, tha mạng. Chúng tôi đều bị hắn ép buộc. Hắn nắm giữ mạch sống thương mại của các đại gia tộc chúng tôi không dám không nghe theo hắn. Sắp dùng bỏ tôi rồi. Tường đổ mọi người xô. Chúng tôi chịu đựng bạo hành của Sở gia đã lâu, xin đế quân đại nhân làm chủ cho chúng tôi, nghiêm trị Sở gia, trả lại cho Thương hội Hoa Quốc một mảnh thái bình. Xin đại nhân tha cho chúng tôi. Tha cho chúng tôi lần này đi. Theo các ngươi nói, các ngươi làm vậy đều là bị Sở Thiên Ngạo ép buộc phải không? Dạ, đúng vậy, đều là Sở Thiên Ngạo ép buộc chúng tôi. Liễu Xuân Sinh, người bội tín vong nghĩa. Tài liệu, trước mặt đế quân đại nhân còn dám nói dối, thật to gan. Đây là bằng chứng cho sự ngang ngược của các ngươi. Các ngươi từng người một, không lo làm ăn, cứ lẽo đẽo theo sau Sở Thiên Ngạo, làm càn, còn vọng tưởng quyền lực, địa vị, thật sự tội không thể tha. Đế quân đại nhân, tiểu nhân nhất thời hồ đồ, tiểu nhân biết sai rồi. Đế quân đại nhân, tha cho tiểu nhân lần này đi. Tiểu nhân không dám nữa, bây giờ mới biết sai. Muộn rồi. Chúng tướng nghe lệnh. Có. Sở gia Yến Kinh làm càn, làm nhiều chuyện ác, truyền lệnh của ta tịch thu toàn bộ tài sản của Sở gia và áp giải Sở Thiên Ngạo đến tòa án tối cao Hoa Quốc. Chọn ngày hành hình công khai. Khoan đã, ta là người nắm quyền Sở gia, bất cứ kẻ nào dám động đến ta chính là đối địch với Sở gia ta. Yến Kinh, Tưởng gia, Liễu gia là các đại gia tộc Yến Kinh, làm càn, vơ vét của cải, hại người vô số. Truyền lệnh của ta tịch thu toàn bộ tài sản của Tưởng Liễu hai nhà, đồng thời áp giải Liễu Xuân Sinh và Tưởng Vân Thần đến tòa án tối cao Hoa Quốc. Chọn ngày hành hình công khai. Đế quân đại nhân tha mạng, tiểu nhân biết sai rồi. Đế quân đại nhân tha mạng. Ma Đô tứ thiếu, niệm tình các người tội trạng nhẹ, vậy ta sẽ phạt nhẹ, hạn các ngươi trong vòng 3 ngày thanh toán tài sản, nhập hết vào danh nghĩa tập đoàn Thương Lan. Nếu không tuân theo, xử ngay lập tức. Đa tạ đế quân. Đế quân đại nhân yên tâm, chúng tôi nhất định tuân theo. Vở kịch hôm nay, mỗi người có mặt ở đây đều không thoát khỏi liên quan. Các ngươi bị người lợi dụng làm vuốt nhọn cho người khác, nhưng niệm tình các ngươi chưa gây ra lỗi lầm lớn nào. Lần này ta sẽ tha cho các ngươi, nếu còn có lần sau, tuyệt đối không tha. Đa tạ đế quân đại nhân. Thôi được rồi, buổi đấu thầu hôm nay đến đây kết thúc. Sai người đem đơn hàng 1 tỷ gửi đến tập đoàn Thương Lan. Chư vị ở đây không có dị nghị gì chứ? Tuân đế quân lệnh, không có dị nghị. Thế nào, nguy cơ của Thẩm gia đã được giải trừ, hơn nữa nguy cơ của tập đoàn Thương Lan cũng đã được giải trừ. Tôi đã nói rồi mà, hôm nay có quý nhân giúp đỡ. Cung tiễn đế quân. Ngươi thật sự là đế quân? Hàng giả bao đổi trả, ngươi chẳng phải đã thấy rồi sao? Nhưng nếu ngươi là đế quân, vậy tại sao lại bị Trần gia Giang Thành
Chuyện này nói ra thì dài dòng, ngươi có tin ta không? Ngươi là vị hôn phu của ta, nếu ta không tin ngươi thì còn tin ai được nữa? Vài ngày nữa là lễ đăng quang của ta. Sau khi lễ đăng quang kết thúc, ta sẽ kể hết mọi chuyện cho ngươi nghe. Được. Nhất ngôn ký xuất, gặp lại ở lễ đăng quang. Thẩm tổng, tối nay Thẩm Lương tiên sinh đến Giang Thành, hiện tại vẫn chưa rõ nguyên nhân. Nhị thúc, ông ta đến làm gì? Đi điều tra rõ mục đích của ông ta. Sở Gia Yến Kinh đã bị loại bỏ, một mình ông ta cũng không làm nên sóng gió gì. Vâng. Quả nhiên là lễ đăng quang của đế quân đại nhân, thật sự quá xa hoa. Có gì mà ngạc nhiên chứ? Đế quân đại nhân chính là người tạo dựng tập đoàn Vạn Thịnh. Năm đó giặc ngoại xâm biên giới Hoa Quốc, chính là đế quân đại nhân trấn giữ biên cương, hưng thịnh quốc vận. Lễ đăng quang được chuẩn bị cho vị đế quân này, sao có thể không xa hoa được? Hứa thiếu, lễ đăng quang của đế quân lại chọn ở Giang Thành, có dụng ý gì khác chăng? Trần bá phụ, nhãn quan quả nhiên sắc bén. Lễ đăng quang chọn tổ chức ở Giang Thành, quả thật có dụng ý khác. Tiếp theo, trụ sở chính của Vạn Thịnh tập đoàn sẽ đặt tại Giang Thành. Cái gì? Trụ sở chính của Vạn Thịnh tập đoàn sẽ đặt ở Giang Thành? Đúng vậy. Nếu Vạn Thịnh tập đoàn thật sự đặt trụ sở chính ở Giang Thành thì đối với các đại gia tộc ở Giang Thành, quả thật là một cơ hội ngàn năm có một. Đúng vậy. Nếu chúng ta có thể nhận được sự hỗ trợ của Vạn Thịnh tập đoàn thì Trần gia chúng ta sẽ bay lên trời cao. Lạ thật đấy. Đối tác mấy ngày nay đều hủy hợp đồng với chúng ta, nhưng mấy hôm nay lại đều quay lại hết. Lăng San, chuyện này là sao? Cha, con phải hỏi sao? Tất nhiên là nhờ Hứa thiếu ra tay giúp đỡ Trần gia chúng ta, đúng không? Hứa thiếu, đúng vậy. Mà này, chuyện nhỏ thôi mà, không đáng nhắc tới. Thật sự là nhờ Hứa thiếu cả. Chỉ cần điều động một chút đã giúp Trần gia chúng ta chuyển nguy thành an. Hứa thiếu, ngài thật khiêm tốn quá. Đối với ngài mà nói, có lẽ chỉ là một chuyện nhỏ, nhưng đối với Trần gia chúng ta mà nói thì đó là chuyện vô cùng trọng đại. Còn không mau cảm ơn Hứa thiếu đi. Cảm ơn Hứa thiếu đã ra tay cứu giúp. Lăng San vô cùng cảm kích. Tôi đã nói với cô rồi, giữa chúng ta không cần phải khách sáo. So với việc này, chi bằng hãy nghĩ xem lát nữa làm sao để thể hiện bản thân trước mặt đế quân đại nhân. Phải biết rằng muốn được đế quân đại nhân để mắt tới, đối với toàn bộ thanh niên tài tuấn ở Giang Thành đều là một cơ hội ngàn năm có một. Đúng, nếu có thể được đế quân đại nhân để mắt thì Trần gia chúng ta sẽ phất lên nhanh chóng. Lăng San, con phải thể hiện thật tốt đấy. Muốn có được sự sủng ái của đế quân đại nhân. Cha, cứ yên tâm đi. Chị con là một người xuất chúng, nhất định sẽ được đế quân đại nhân để mắt tới. Lâm Trần, tên phế vật ở rể này sao lại xuất hiện ở đây? Lâm Trần, tên phế vật này có tư cách gì để tham gia lễ đăng quang của đế quân đại nhân? Thật xui xẻo, trong trường hợp này loại tiểu nhân này lại xuất hiện, thật là mất mặt. Lâm Trần hiện đang được đại tiểu thư Thẩm Thi Hàm của Thẩm gia Yến Kinh để mắt tới. Việc hắn có được tư cách tham gia lễ đăng quang cũng không có gì lạ. Nói cho cùng, chẳng phải chỉ là một tên đào mỏ ăn bám sao? Thật nực cười. Thật không biết Thẩm Thi Hàm này nhìn chúng tên phế vật này cái gì, lại còn dẫn hắn đến đây. Đúng là ăn bám, còn ăn nghiện nữa chứ. Ghê tởm. Quả thật, hành vi như hắn chung quy chỉ là tà đạo. Đợi đến khi nghi thức đăng quang kết thúc, Trần gia chúng ta nhận được sự thưởng thức của đế quân đại nhân, mà Thẩm Thi Hàm lại bỏ hắn như giày rách. Đến lúc đó hắn sẽ hối hận vì những chuyện mình đã làm. Chỉ tiếc là lúc đó hối hận cũng đã muộn. Ngươi một tên thợ sửa xe, trơ chẽn trà trộn vào đám người nổi tiếng chúng ta, đến tham dự nghi thức đăng quang của đế quân đại nhân. Ngươi không thấy mất mặt sao? Ý ngươi là gì? Đương nhiên là theo nghĩa đen rồi. Cả Giang Thành đều biết tên phế vật Lâm Trần này bị Trần gia chúng ta đuổi ra khỏi cửa, còn ngươi lại xem hắn như bảo bối, còn đưa hắn đến tham dự nghi thức đăng quang của đế quân đại nhân. Ngươi thật sự làm mất mặt Thẩm gia, đuổi Lâm Trần tiên sinh ra khỏi cửa,
sẽ là quyết định mà Trần gia các ngươi hối hận nhất. Nhưng ta ngược lại phải cảm ơn các ngươi. Cảm ơn? Ngươi cảm ơn cái gì? Nếu không phải các ngươi có mắt như mù đuổi Lâm Trần đi thì sao ta lấy được một người chồng hoàn hảo như vậy sao? Hai người kết hôn rồi. Hoàn hảo? Thẩm tiểu thư, ánh mắt của ngươi cũng quá kém rồi. Chỉ với tên phế vật Lâm Trần này, bất kỳ nam nhân nào ở Giang Thành chúng ta cũng hơn hắn không biết bao nhiêu lần. Nói về sự hoàn hảo, đương nhiên vẫn phải là Hứa Thiếu chúng ta. Không chỉ thân phận tôn quý mà còn là cấp cao của Vạn Thịnh tập đoàn. Còn về dung mạo này, càng là tuấn tú phi phàm. So với tên thợ sửa xe Lâm Trần kia, quả thật một trời một vực. Ngươi đem ta so với hắn, ngươi đây không phải là đang sỉ nhục ta sao? Tầm nhìn của ngươi hạn hẹp. Thấy ta như ếch ngồi đáy giếng, ngước nhìn thấy trăng. Ta không trách ngươi. Đợi đến khi nghi thức đăng quang kết thúc, ngươi tự nhiên sẽ kinh ngạc. Nhìn ta như ếch đáy giếng nhìn ánh trăng. Ngươi nói cái gì? Họ Lâm kia, loại lời này ngươi cũng nói ra được. Thật là không biết xấu hổ. Đúng vậy, Hứa Thiếu nhà người ta là cấp cao của Vạn Thịnh tập đoàn. Chức vụ này ai ai cũng kính ngưỡng. Ngươi lại là cái thứ gì? Lấy gì mà so với Hứa Thiếu? Các ngươi bây giờ còn tin hắn là cấp cao của Vạn Thịnh tập đoàn, thật là chấp mê bất ngộ. Ngươi còn dám nói? Nếu không phải hôm đó ngươi ở buổi tiệc quậy phá, đơn hàng 1 tỷ này Trần gia chúng ta đã sớm có được rồi. Làm việc thì không xong phá việc thì giỏi. Nếu không phải bị ngươi liên lụy, Trần gia chúng ta và Vạn Thịnh tập đoàn đã sớm đạt được hợp tác sâu rộng rồi. Giờ vẫn còn cho rằng là ta kéo các ngươi xuống. Thật là hết thuốc chữa. Chẳng phải sao? 3 năm nay toàn là ta gồng gánh sinh kế nhà họ Trần. Cậu có kiếm được 1 đồng nào không? Ta cứ tưởng cậu biết lỗi sẽ hối cải. Giờ xem ra ly hôn với cậu là quyết định đúng đắn nhất đời ta. Lăng San, cô làm rất đúng. Thằng phế vật như hắn hoàn toàn không xứng với cô. Thật không biết nhà họ Trần chúng ta tạo nghiệt gì mà gặp phải thứ sao chổi này. Ăn không ngồi rồi. Của nhà họ Trần chúng ta không nói, còn phá cả cái đơn hàng 1 tỷ của chúng ta. Thật là đồ tiểu nhân. Nếu không phải vì ta, nhà họ Trần các người còn chẳng có tư cách được tập đoàn Vạn Thịnh nhìn tới. Cậu còn định cứng miệng đến bao giờ? Thôi nào Lăng San, cô đừng giận. Vì cái thằng phế vật này không đáng. Đúng vậy, không phải chỉ là đơn hàng 1 tỷ thôi sao? Hứa Thiếu là lãnh đạo cấp cao của tập đoàn Vạn Thịnh, có quan hệ rất mật thiết với đế quân. Chỉ cần Hứa Thiếu mở lời, đơn hàng 1 tỷ của tập đoàn Vạn Thịnh chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Mấy hôm trước nhà họ Trần chúng ta gặp nguy, là Hứa Thiếu ra tay giúp đỡ, chúng ta mới giải quyết được. Đơn hàng 1 tỷ còn con, đối với Hứa Thiếu mà nói chẳng là gì cả. Mọi người đang nói tới chuyện Sở ra thời gian trước liên kết 3 đại gia tộc bài trừ các ngươi. Chuyện này là hắn giải quyết sao? Cái gì? Thì ra là Sở ra chèn ép chúng ta. Khó trách nhà họ Trần chúng ta bị áp chế, không có chút sức phản kháng nào. Một trong 4 đại gia tộc Yến Kinh cậu cũng giải quyết được. Hứa Thiếu, cậu thật lợi hại. Nên làm mà. Hứa Thiếu, cậu thật khiêm tốn quá. Không ngờ cậu vì giúp nhà họ Trần mà không tiếc trở thành kẻ thù với Sở gia Yến Kinh. Lăng San vô cùng cảm kích. Quan hệ giữa tôi và cô cần gì phải nói mấy lời này. Hứa Thiếu đúng là tuổi trẻ tài cao. Không chỉ là lãnh đạo cấp cao của tập đoàn Vạn Thịnh, ngay cả Sở ra một trong 4 đại thế gia Yến Kinh cũng phải nể mặt Hứa Thiếu 3 phần. Lăng San nhà chúng tôi nếu có thể gả cho Hứa Thiếu, vậy tôi yên tâm rồi. Bá mẫu cứ yên tâm, có tôi chăm sóc Lăng San, ngay cả Sở gia Yến Kinh cũng không bắt nạt được cô ấy. Còn cậu thích ăn bám đàn bà thì cứ bám cho tử tế vào, đừng có bày đặt làm màu nữa, chẳng ích gì đâu. Thẩm tiểu thư, tôi vẫn muốn khuyên cô một câu. Kẻ ăn bám như hắn lại còn cứ vương vấn với vợ cũ thì nên bỏ sớm đi là vừa. Lâm tiên sinh là người thế nào? Người nói chẳng có trọng lượng gì cả. Người không xứng, cũng không có tư cách bình phẩm Lâm tiên sinh. Cô nói cái gì? Không phân biệt phải trái. Tôi chỉ muốn khuyên cô thôi. Nếu cô vẫn cố chấp, sau này nhất định sẽ hối hận. Liên quan gì đến ngươi? Cô, thôi đi Hứa Thiếu, đừng phí thời gian với bọn họ. Lễ đăng quang sắp bắt đầu rồi. Đợi lễ đăng quang kết thúc, xem tôi xử lý cô thế nào. Tôi muốn cô biết cái giá phải trả khi đắc tội với tôi. Lâm Trần, tự lo liệu lấy thân đi.
Hoan nghênh mọi người đến tham dự Viêm Vương Điện, Viêm Vương Đế Quân tổ chức lễ đăng quang. Mục đích đến đây của chư vị cung mộ rất rõ. Ở đây tôi sẽ không làm mất thời gian của mọi người nữa. Xin mời Vương Đế Quân. Hồ đồ, vị này chính là Đế Quân đại nhân. Trẻ như vậy sao? Người này trông quen quá. Hình như là tên con rể Trần gia Giang Thành. Sao có thể? Một tên con rể tầm thường thì có tư cách gì đến tham dự lễ đăng cơ của Đế Quân đại nhân? Tên phế vật này thật ngu xuẩn. Trong lễ đăng quang mà dám gây rối, e là lên đường như thế nào cũng không biết. Mất cũng đáng đời. Nếu không phải vì tên phế vật này, nhà họ Trần chúng tôi cũng không đến nỗi mất đơn hàng 1 tỷ của tập đoàn Vạn Thịnh. Lâm Trần lần này tiêu đời thật rồi. Ai bảo hắn đắc tội với Đế Quân? Đế Quân đại nhân đâu phải là người dễ chung sống. Năm đó ngoại địch xâm phạm, không một ai sống sót. Dám mạo phạm Đế Quân như vậy, hôm nay chính là ngày lên đường của hắn. Lâm Trần, trước đây tuy ngươi ngông cuồng, nhưng cũng còn có điểm dừng. Bây giờ ngươi nhất quyết muốn mất mạng sao? Đây là lễ đăng quang của Đế Quân đại nhân, không phải nhà họ Trần. Đế Quân đại nhân sắp đến rồi, giờ ngươi lại muốn lên đó, ngoài gây rối ra còn có thể làm gì nữa? Ta phải lên sân khấu. Ngươi có biết, nếu ngươi ở trong bữa tiệc này gây sự vô cớ, tự nhận bản thân chính là Viêm Vương Đế Quân, thì sẽ có kết cục nào không? Sẽ là gì? Ngươi đang đâm đầu vào tường đấy. Vậy ta càng phải xem thử Viêm Vương Đế Quân này muốn ta lên đường như thế nào. Lâm Trần, nể tình 3 năm tình cảm trước đây của chúng ta, ta khuyên ngươi lần cuối, nếu ngươi còn nhất quyết như thế thì chẳng còn liên quan gì đến ta nữa. Lăng San, tên phế vật đó muốn lên đường, ngươi còn phí lời với hắn làm gì? Sao không mau chóng quay về? Trần tiểu thư xin nhường đường. Lăng San, ngươi quản tên phế vật đó làm gì? Hắn muốn lên đường, cứ để hắn lên đường đi. Đúng vậy, tên phế vật đó lên đường cũng chẳng ảnh hưởng gì. May mà Lăng San đã ly hôn với tên phế vật này. Nếu không bị tên phế vật này liên lụy, Đế Quân nổi giận, lúc đó xác chồng khắp nơi. Lâm Trần, đây chính là tự ngươi chọn lấy, không trách được ta, khốn nạn. Tên phế vật vô dụng này, chán sống rồi còn làm hỏng cơ hội của ta. Tới rồi, ta muốn xem tên phế vật lên đường như thế nào. Ta nói tên phế vật này là nhập vai quá sâu, thật sự coi mình là Viêm Vương Đế Quân, thật không biết tốt xấu là gì. Thuộc hạ cung Diên Khánh bái kiến Đế Quân đại nhân. Cái gì? Hắn thật sự là Đế Quân? Tên phế vật này lại là Đế Quân đại nhân? Thôi xong rồi, chuyện gì thế này? Lăng San, Lâm Trần nó thật sự là Đế Quân sao? Tôi cũng không biết nữa. Nếu Lâm Trần là Đế Quân thì những lời nói trước đây chẳng phải đều là thật sao? Đơn hàng tiền tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn. Cái gì? Hắn thật sự là Đế Quân sao? Tiêu Thiên Diệp của Vạn Thịnh tập đoàn cùng nghênh Viêm Vương Đế Quân quý vị. Cùng nghênh Viêm Vương Đế Quân quý vị. Đứng dậy hết đi. Viêm Vương Điện yên ắng 3 năm, khiến toàn bộ giới thương nghiệp Hoa Quốc quần long vô chủ, yêu ma hoành hành. Nhưng từ hôm nay trở đi, hiện tượng này sẽ chấm dứt. Ta sẽ tái lập vinh quang vô thượng của Viêm Vương Điện. Vậy huynh thật sự là Đế Quân sao? Sao huynh không nói sớm? Ta đã nói với muội ngay từ đầu. Lăng San, 3 năm đầu ấp tay gối, ta không đổi được nửa phần tín nhiệm của muội. Một người xa lạ với lời nói dối vụng về như vậy, thậm chí đầy sơ hở như vậy, trong mắt muội lại cam tâm tình nguyện tin tưởng như vậy. Không phải vậy đâu. Nếu không phải là ta, Trần gia chỉ là một gia tộc tam lưu, sao trong 3 năm có thể chen vào hàng nhất đẳng? Nếu không phải là ta, đơn hàng 1 tỷ của Vạn Thịnh tập đoàn làm sao đến lượt Trần gia các ngươi? 3 năm qua, ta đã hy sinh rất nhiều cho Trần gia các ngươi. Vì một kẻ mạo danh Vạn Thịnh tập đoàn, nói bản thân là tầng lớp cao, tự xưng là quen biết tôi, một người xa lạ, và vài lời khiêu khích, cuối cùng lại trở thành tôi nợ nhà họ Trần các người. Lâm Trần, không, Đế Quân đại nhân, chúng ta là người một nhà mà. Có chuyện gì thì về nhà nói. Người một nhà? Đúng, người một nhà, chính là người nhà. Ngươi là chồng của Lăng San, tự nhiên cũng là con rể tốt của ta. Lúc ngươi chờ đợi để sỉ nhục ta, có từng nghĩ tới chúng ta là người một nhà không? Nịnh hót kẻ bề trên ức hiếp kẻ bề dưới, cúm núm nịnh hót. Lúc các ngươi ức hiếp ta, có từng nghĩ tới cục diện ngày hôm nay không? Cái này đâm đầu vào tường mới biết hối cải. Nghe ta giải thích được không? Trần Lăng San, còn gì cần nói nữa sao? Giữa ngươi và ta sớm đã không còn chút dây dưa nào. Từ nay về sau cũng mong đừng đến làm phiền ta nữa. Chính Hào, bây giờ ngươi còn dám nói mình là cao tầng của Vạn Thịnh tập đoàn và quen biết ta sao? Hết rồi. Tự mình 3 lần 7 lượt gây sự với hắn, lần này thật sự tiêu rồi. Thẩm Lương, còn nhớ kế hoạch mà ngươi từng đề cập với ta không?
Bây giờ ngươi còn muốn dùng thủ đoạn thâm độc như vậy để cướp đoạt quyền lực của Thương Lan tập đoàn không? Không, không dám sao? Vâng, là ta sai rồi. Lâm Trần ta xin tuyên bố ở đây, bất cứ kẻ nào dám làm hại Thẩm tiểu thư, đó chính là bất kính với ta, Viêm Vương Đế Quân. Đó chính là đối địch với cả Hoa Quốc. Thẩm tiểu thư, quãng đời còn lại, nàng có bằng lòng cùng ta sánh bước không? Ta đồng ý.